Xin chào tất cả các bạn khán giả thân yêu đang đến với khung giờ quen thuộc, khung giờ livestream vào mỗi buổi tối từ thứ hai cho đến nói sao cho nó ngầu. Từ thứ hai cho đến chủ nhật trừ ngày thứ bảy, chúng ta sẽ livestream trong 6 ngày trong tuần, và mình sẽ có mặt trực tiếp cùng với các bạn để cùng xem qua những video, những cái đoạn clip hay ho thú vị, có thể là những đoạn clip mới chưa bao giờ được công chiếu sẽ được premiere ở trong cái show It's Time to Study IELTS. Hy vọng là chúng ta sẽ có rất là nhiều những cái sản phẩm thú vị để cho các bạn có được cảm hứng để học tiếng Anh mỗi ngày. Và shout out và xin chào những bạn khán giả rất là quen thuộc: Võ Đình Hải Đăng nè, Nice Music, chào Hoàng Kim, chào Lê Duy, chào Lê Nam, chào Trịnh Khắc Mạnh, chào Khôi Phan Tuấn, chào Vi Thái, chào tất cả các bạn. Các bạn đã vừa thấy vừa rồi đó là cái playlist của buổi tối ngày hôm nay, nhưng mà chắc chắn là sẽ có rất là nhiều những thứ ngoài kịch bản nữa. Hy vọng là như vậy, bởi vì là chương trình của mình là live mà, tụi mình muốn là sẽ có một cái khung giờ và để bắt đầu một cái channel, một cái kênh mà ở đó các bạn có thể lúc nào rảnh thì có thể vào xem livestream, bởi vì dự kiến trong tương lai tụi mình sẽ livestream cả ngày, và các bạn muốn học cái kỹ năng nào thì có thể vào xem những cái playlist được phát liên tục, và có thể theo dõi lại những cái phần đăng lịch phát sóng chi tiết ở những cái kỹ năng mà các bạn cần. Đó là cái tương lai mà mình mong muốn sẽ như vậy. Còn bây giờ thì để quen dần với cái tương lai đó thì mình rất là hy vọng rằng các bạn khán giả của chúng ta sẽ để dành mỗi buổi tối đâu đó khoảng 1 đến 2 tiếng, không xem được phần đầu thì xem phần sau, mà nếu mà xem phần đầu mà phần sau bị bận thì cũng không sao, mình có thể xem lại vào buổi sáng ngày hôm sau. Đây là một chương trình mà tụi mình sẽ mang đến rất là nhiều những cái video clip, những cái chương trình tiếng Anh học thuật và những cái câu chuyện về tiếng Anh giao tiếp, cũng như là rất là nhiều những cái bài học chuyên sâu ở nhiều kỹ năng khác nhau, không chỉ là IELTS mà còn nhiều tình huống khác ở trong cuộc sống nữa, cũng như là cơ hội để cho các bạn có thể trải nghiệm nhiều thứ khác như là du lịch, rồi các cái cuộc sống thú vị ở phía trước nữa. Hy vọng rằng buổi tối ngày hôm nay thì cũng tương tự như vậy. Chúng ta sẽ có một buổi tối, hôm nay thứ mấy mọi người ha? Hôm nay là ngày thứ hai đó. Quên mất khái niệm thời gian ngày tháng. Lý do là bởi vì là ngày nào cũng livestream, cho nên là ngày nào cũng là một ngày vui, tối nào cũng là một buổi tối thú vị cùng với tất cả các bạn. Và trong buổi tối ngày hôm nay thì chúng ta sẽ có rất là nhiều thứ hay ho. Về mình thì ngày hôm nay mình có quyển sách mới. Quyển này mình thấy cũng nên chia sẻ với mọi người. Đó là quyển có tên là Psychology of Stupidity, tức là khoa học tâm lý của sự ngu ngốc, mà có tên tiếng Việt rất là thơ là Kẻ khôn cũng có khi khờ. Cuốn sách này nói về sự ngu ngốc của con người. Ví dụ như là tại sao những cái người thông minh đôi khi lại tin vào những điều hoàn toàn vô nghĩa, hay là bộ não lười biếng của con người khiến chúng ta đưa ra những quyết định sai lầm như thế nào, hoặc là tại sao việc cố gắng tranh luận với những kẻ ngu ngốc lại là một cái bẫy, sự thao túng truyền thông và kích thích quá mức internet như thế nào. Đây là một quyển rất là hay nếu như các bạn muốn tìm hiểu sâu về những cái vấn đề liên quan đến tâm lý. Còn nếu mà các bạn mà quan tâm đến IELTS thì đây là một quyển sách mà mình mới thấy ở trong tủ, và nghĩ là cũng sẽ là một quyển sách mà những cái bạn đang ở những cái hành trình khác nhau. Tuy nhiên là hành trình đó thì sẽ cần phải chinh phục tiếng Anh. Ví dụ là hành trình của bạn có thể là chinh phục IELTS, hành trình của bạn có thể là có được điểm TOEIC cao, hành trình của bạn sẽ phải là đi ra nước ngoài hoặc là đi du học chẳng hạn. Dù hành trình của bạn là gì đi chăng nữa thì nó đều có một mẫu số chung, đó chính là phải sử dụng tiếng Anh. Và nếu mà các bạn có hành trình như vậy thì mình khuyên là các bạn hãy đọc quyển sách Tiếng Anh không khó đừng nhăn nhó của Thiện Khiêm và Khánh Vy. Quyển này dễ thương lắm mọi người, tụi nó viết tặng mình đó, mến tặng anh Thắng, em Khánh Vy và Thiện Khiêm. Và mình cũng dành thời gian để đọc quyển này, bởi vì thú thật là quay trở lại cùng với cái hành trình học IELTS cùng với mọi người thì mình cũng mới nhận ra là đúng là lâu lắm rồi mình cũng không có nói chuyện cùng với mọi người, không có trau dồi lại kiến thức tiếng Anh của mình, mặc dù thì vẫn sử dụng trong cái môi trường hàng ngày, ví dụ như là các cái cuộc họp với các cái đối tác nước ngoài, hoặc là những cái đầu công việc khác mà mình làm ở nước ngoài thì đều phải sử dụng tiếng Anh. Tuy nhiên là để nhìn tiếng Anh ở cái góc độ là phân tích mổ xẻ nó ra, rồi để làm sao để cho các bạn cũng hiểu và cảm thấy nó không quá khô khan, rồi cũng cảm thấy là truyền động lực, truyền cảm hứng cho các bạn, thì mình cũng phải đọc cái quyển này đó. Và ở phần đầu thì mình xin trích đọc một phần của những cái lời mở đầu của Thiện Khiêm và Khánh Vy viết ở trong quyển sách của mình, và hy vọng là các bạn cũng sẽ lắng nghe và biết đâu sẽ tìm ra được cái đồng cảm phần nào đối với cái hành trình học tiếng Anh của mình nha. Các bạn viết như sau: đã gần 2 năm kể từ khi mình bắt đầu làm một người sáng tạo nội dung trên YouTube và mạng xã hội, 4 năm làm cộng tác viên MC truyền hình, chưa bao giờ trong cuộc đời 21 năm kinh nghiệm sống, học tập và làm việc mình thấy nhu cầu học tiếng Anh lại lớn như thế. Tiếng Anh đã mở ra cho mình vô vàn những cánh cửa cơ hội, nên nó cho mình một niềm tin mãnh liệt rằng ngôn ngữ này có thể làm những điều tương tự cho tất cả chúng ta.
Mỗi lần mình đọc những chia sẻ các bạn gửi tới, mình luôn muốn làm nhiều điều hơn nữa để giải đáp tất cả thắc mắc và đồng hành cùng các bạn học tiếng Anh. Chúng ta đã và đang thay nhau truyền những nguồn năng lượng, niềm cảm hứng nhỏ bé và tích cực để cố gắng và lớn lên mỗi ngày. Các bạn thấy không, đó chính là sự kỳ diệu mà ngôn ngữ và sự sẻ chia mang lại. Trong quyển sách này, mình rất tự hào khi giới thiệu sự góp bút của Thiện Khiêm. Nhiều người gọi Khiêm là Hot Boy IELTS, còn với mình thì Khiêm là một người bạn khóa dưới cùng trường chuyên cấp 3, giỏi giang, thông minh, cực kỳ khiêm tốn và đáng yêu vô cùng. Đọc những trang sách Khiêm viết và được nhìn thấy những nỗ lực hết mình của em, mình hiểu Khiêm đã tâm huyết và tỉ mẩn thế nào để chia sẻ với mọi người về hành trình rèn luyện và phấn đấu của một chàng trai đã từng giành được giải học sinh giỏi quốc gia, cũng như những số học bổng tuyển thẳng vào đại học đáng ngưỡng mộ. Mình thực sự mừng và an tâm lắm vì có một người bạn đồng điệu như vậy, đồng hành cùng mình trong cuốn tâm tình này. Bọn mình chắc chắn không phải là người giỏi nhất và nhiều kinh nghiệm nhất, nhưng có điều chắc chắn rằng chúng ta thấu hiểu những khó khăn của nhau khi học tiếng Anh. Vì vậy bọn mình ở đây với những câu chuyện thực, những chia sẻ thân tình để cùng bạn tự tin và trau dồi ngoại ngữ. English is tough, but we are tougher. Tức là tiếng Anh thì khó khăn, khó nhằn nhưng mà mình lại còn kiên gan hơn. Tiếng Anh không khó, đừng nhăn nhó. Chào bạn thân mến, gửi tặng bạn sự động viên mến mộ, khích lệ và niềm cảm hứng bất tận. Đó là cái lời đề từ của Khánh Vy. Và các bạn đó viết là cái phần 1 là phần tự tin nói tiếng Anh, phần 2 là phần cách học và nhớ từ vựng hiệu quả, phần 3 là phần mất gốc học gì, phần 4 là phần dành cho các bạn ôn thi vào lớp 10 hoặc là ôn thi trung học phổ thông quốc gia, với cái chủ điểm ví dụ như là xác định khung thời gian, coi tiếng Anh như một bữa ăn trong ngày, không ăn là đói, đau dạ dày vậy đó. Chọn thời điểm hợp lý để những cái cuốn sổ từ vựng và ngữ pháp có thể phát huy một cách tối đa và hiệu quả nhất, hoặc là sử dụng sơ đồ tư duy mind mapping, ôn lại kiến thức đã học trước khi đi ngủ và sau khi ngủ dậy ra sao, rồi học nhóm làm sao để cho hiệu quả tốt nhất, rồi yêu thương sách giáo khoa và kết bạn với một số sách tham khảo. Ví dụ là tụi mình đang có một cái hình thức học nhóm đó mọi người, thực ra học qua livestream nhưng mà mình cũng có sổ sách bút và tất cả mọi thứ, và các bạn ở nhà cũng đang như vậy thì đó, mình đang học nhóm. Và một phần nữa rất quan trọng là sức khỏe trước những kỳ thi hoặc là trước những cái áp lực cực kỳ quan trọng thì bạn cần có sức khỏe như thế nào. Và phần 5 là luyện thi học sinh giỏi quốc gia. Phần 6 là cái phần mà liên quan đến IELTS, bao gồm có xác định mục tiêu và lên kế hoạch rõ ràng, và sau đó là bí kíp luyện thi IELTS, bao gồm có cả 4 kỹ năng nghe nói đọc viết. Đó, đây là một vài cái phần giới thiệu của mình đối với cái cuốn sách này, và chắc chắn là trong chương trình nếu mà các bạn khán giả mà có hỏi câu hỏi nào mà nó dính dáng đến đây thì mình cũng sẽ dở sách ra và chia sẻ với các bạn những gì mà mình có ở trong này luôn ha. Sharing is caring mà, đúng không? Chia sẻ là cách mà chúng ta quan tâm đến nhau. Thú thật khi mà mình quyết định quay trở lại Việt Nam cách đây mấy năm về trước thì mình cũng suy nghĩ rất là nhiều, bởi vì cái hành trình của một người làm giáo dục và đặc biệt là làm truyền hình và làm truyền thông giáo dục thì nó khác đi rất là nhiều. Mình cứ nghĩ là mình chỉ là một người làm sản xuất truyền hình thôi, nhưng mà bây giờ ở trong một cái thời đại khi mà tất cả mọi thứ nó gần như rất là phẳng, chúng ta kết nối với nhau thông qua những thứ rất là diệu kỳ như internet. Mình đang trò chuyện, đang thấy 57 bạn ở đây và vẫn biết là các bạn đang hiện diện cùng với mình, đang học cùng với mình, thì đó là một cách rất là hay, và đó là lý do tại sao mà producer chương trình cũng quyết định là sẽ có cái khung giờ này, và giai đoạn đầu tiên thì mình sẽ là người trực tiếp tham gia để có thể cảm nhận được rõ nhất điều mà các bạn khán giả cần. Và hy vọng rằng các bạn cũng đang có một cái chuyến hành trình rất là thú vị cùng với mình ở trong chương trình buổi tối ngày hôm nay, và hãy cùng xem thực đơn buổi tối ngày hôm nay chúng ta sẽ có những gì nha mọi người. Đây là thực đơn buổi tối ngày hôm nay, và buổi tối này thì chúng ta sẽ có đầu tiên là 8 IELTS, số đầu tiên luôn. Tự nhiên mình đọc cuốn tiếng Anh không khó đừng nhăn nhó, mình nhớ Khánh Vy những ngày đầu tiên lắm, và mình thấy cô bé này đầy nội lực vào cái hành trình đó, khiến cho chúng ta hãy cùng thử nhìn lại những cái ngày đầu tiên của Khánh Vy và hãy xem cô bé đó ngây thơ trong trẻo như thế nào, và đã có những cái suy nghĩ trưởng thành như thế nào ở cái giai đoạn đó, và bạn đã làm được những gì mà bạn đó hứa ở trong quá khứ ra sao. Một video cách đây 6 năm rồi nhưng mà chắc chắn sẽ vẫn truyền cảm hứng. Ngoài ra thì chúng ta sẽ đến với một phần IELTS Master cùng với giáo viên đến từ trung tâm REST, và chúng ta sẽ cùng họ trả lời cái thắc mắc của một bạn khán giả trong kỳ trước cũng đã hỏi, đó là em luôn luôn gặp khó khăn trong dạng bài multiple choice, vậy em phải làm như thế nào. Và ngoài ra thì chúng ta sẽ đến với một cái bài nói Voice of the Week cũng rất là ấn tượng, và trong Pillow Talk, chủ đề này hay lắm nha mọi người, skincare làm sao để có da đẹp nhất, chủ đề này rất là hay. Và chúng ta cũng sẽ đến với một cái bài nói rất truyền cảm hứng của Emma Watson, và đó chỉ là những thứ tiêu biểu thôi, còn lại cũng còn rất là nhiều những cái hay ho
sẽ bật mí và sẽ cùng có mặt với các bạn ở trong chương trình buổi tối ngày hôm nay. Đầu tiên thì chúng ta sẽ cùng đến với xem nào. Đầu tiên thì chúng ta sẽ đến với phần Musketeer Zone. Musketeer Zone mình luôn luôn đặt ở phần đầu của chương trình. Lý do là tại vì mình luôn luôn tin rằng là cái không khí học tập đẩy luôn vào đầu thì sẽ khiến cho các bạn hào hứng hơn. Bởi vì lý do thứ hai là tụi mình rất tự tin ở những Musketeer của tụi mình, là những Musketeer mình đều thấy là yêu nghề. Thứ nhất là yêu nghề dạy, yêu nghề truyền đạt thông tin, rồi yêu những cái thứ sáng tạo thú vị, và họ đều có cá tính riêng. Cho nên chắc chắn sẽ giữ chân các bạn đến với chương trình này, khởi động. Và hãy khởi động não của mình bằng cách là giấy nè, bút nè, tất cả mọi thứ mà các bạn có, để cùng đến với bài giảng đầu tiên của Musketeer Vũ Hải Đăng. Ở đây là một cái bài giảng mà mình thấy thú vị lắm. Sáng nay mình cũng xem lại, mình cảm thấy rất là thú vị khi mà anh Đăng chia sẻ rằng cái cách mà học viết hiệu quả thông qua đọc lại là một cách rất là thú vị. 3 ngày liên tiếp mình luôn luôn nói về kỹ năng đọc, tại sao đọc lại quan trọng, rồi mình giới thiệu sách làm chi để cho các bạn ham đọc sách hơn và ham đọc hơn. Và chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về kỹ năng đọc nó ảnh hưởng như thế nào đến kỹ năng viết, và bạn có thể trở thành một người viết master nếu như mà bạn master kỹ năng đọc ra sao. Hãy cùng đến với Musketeer Zone ngay sau đây. Trời ơi anh Đăng ơi, anh đâu rồi? Trời ơi, tự nhiên anh Đăng ơi, anh đâu rồi? Chúng ta sẽ cùng đến với Musketeer Zone. Ơi khổ quá. Chào mừng các bạn quay trở lại với cả IELTS Musketeer Zone với mình là Vũ Hải Đăng 9.0 IELTS Writing, một trong Musketeers của mùa này. Ngày hôm nay chúng ta sẽ nói đến Reading 360 for Writing, đọc 360 độ dành cho kỹ năng viết. Khi các bạn theo dõi chương trình IELTS FACE-OFF đã phát sóng tuần vừa rồi thì các chuyên gia đã chia sẻ một kinh nghiệm để các bạn có thể viết tốt. Thực ra cái kinh nghiệm này thì tất cả những ai mà tham gia vào việc writing và chuẩn bị cho kỹ năng writing đều rất là quen thuộc với lời khuyên đó. Đó là để viết tốt, các bạn cần phải đọc nhiều. Vậy thì ngày hôm nay chúng ta sẽ dành cả một số IELTS Musketeer Zone của buổi ngày hôm nay để nói về Reading for Writing. Làm sao để chúng ta có thể đọc tốt, đồng thời phục vụ cho việc viết được điểm cao. Trước tiên thì mình như thường lệ mình sẽ đến với một cái lời khuyên mà mình gọi là một cái lời khuyên rubbish, một lời khuyên xứng đáng bị bỏ vào thùng rác, một lời khuyên cực kỳ quen thuộc. Đấy là các bạn nên đọc nhanh và tăng tốc độ đọc, và làm sao để đọc được càng nhiều trang, lật càng nhiều trang càng tốt, để tăng cái tốc độ đọc của mình lên. Với mình thì kể từ khi mình phát hiện ra đây là một cái lời khuyên xứng đáng cho một thùng rác, và mình không nghe theo cái lời khuyên đấy nữa, thì cuộc đời của mình đi sang một trang mới nó tốt đẹp hơn đối với cả việc học tiếng Anh. Và mình cảm thấy là mình cảm nhận được nhiều hơn khi mà mình hiểu được cái văn bản, mình đọc kỹ hơn. Thì quay trở lại với cả cái việc là tại sao mình coi đó một cái lời khuyên chúng ta không nên nghe theo. Rất đơn giản thôi, bởi vì là tốc độ đọc của bạn là do văn bản quyết định, là do độ khó của văn bản quyết định. Trong văn bản đó nếu như có rất là nhiều từ vựng mới, thuật ngữ chuyên ngành, có nhiều idioms hay là các cái người ta gọi là thành ngữ tục ngữ, ca dao, nhưng mà không phải tiếng Việt mà là tiếng Anh, làm sao cho đọc nhanh được. Nên là cái đó là không phải do bạn quyết định đâu, mà là nó là do văn bản quyết định. Chúng ta sẽ đến với một lời khuyên, bây giờ là lời khuyên thực sự, và bản thân mình cái lời khuyên này đã giúp được mình rất nhiều. Đấy là đối với mỗi một văn bản thì bạn cần phải áp dụng một cái quy tắc, một yêu cầu và một tiêu chí thôi. Đó là tiêu chí cần phải hiểu toàn bộ văn bản đó. Còn đối với việc nhớ thì chúng ta sẽ áp dụng quy tắc nhớ chọn lọc. Vì vậy câu thần chú ở đây là hiểu toàn bộ và nhớ chọn lọc. Yêu cầu hiểu toàn bộ sẽ khiến cho bạn tự nhiên là phải chậm lại thôi. Chậm lại để như mình đã nói lúc trước, để tra từ điển này, để tra Google, để hỏi bạn bè, hỏi thầy giáo, để decode, có nghĩa là giải mã cái đoạn văn bản đó. Để cho nó tránh bị giáo điều, chúng ta sẽ đến ngay với phần thực hành sau đây. Việc của các bạn cực kỳ đơn giản. Các bạn đang xem livestream ngày hôm nay sẽ nhìn vào một cái câu ở trên màn hình, một câu tiếng Anh, và việc của các bạn là sẽ dịch câu đó sang tiếng Việt. Cái yêu cầu của mình là cái câu tiếng Việt của các bạn nó phải thông minh, chuẩn xác, và nó giống như tiếng Việt vậy, chứ không phải là một cái thứ tiếng Việt lắp ghép mà người Việt đọc chẳng hiểu gì cả. Chúng ta sẽ đến với câu ví dụ đầu tiên.
Trên màn hình lúc này các bạn nhìn thấy câu đầu tiên. Các bạn hãy dành thời gian để đọc và giải mã nó. As banks, technology giants, and would-be disruptors such as Square scrummage over the payment system of the future, German consumers seem perfectly happy with the payment system of the past. As banks, technology giants, and would-be disruptors such as Square scrummage over the payment system of the future, German consumers seem perfectly happy with the payment system of the past. Đây là một câu khó, nên là nếu như các bạn cảm thấy hoang mang thì cũng là một chuyện bình thường thôi, bởi vì là cái câu này mình lấy ra từ cái chương trình giảng dạy trong cái giáo án của mình tự biên soạn. Thì nói chung là qua các cái đời học sinh mà mình đã dạy thì hầu như rất là ít bạn có thể giải quyết được câu này, nên nếu như mà bạn cảm thấy hoang mang, đấy là chuyện rất bình thường. Bây giờ chúng ta sẽ làm sao để hết hoang mang với câu này. Có một số cái điểm khó ở đây, đó là cái từ scrummage là một cái từ khó. Các bạn, cái từ điển mà mình đã giới thiệu với các bạn trong IELTS Musketeer mùa trước, cũng như mình đã nhắc lại trong một vài số gần đây, đó là Cambridge Dictionary Online, từ điển trực tuyến miễn phí của Cambridge. Các bạn cho từ này vào, không ra đâu. Vậy thì bây giờ chúng ta phải làm sao? Các bạn sẽ nhấc cái từ này, đặt sang từ điển khác tên là Google, và ngay lập tức kết quả sẽ hiện ra. Và kết quả sẽ bao gồm cả danh từ và động từ. Ok. Và các bạn sẽ cần phải tìm được cái thứ mà chúng ta đang cần tìm ở đây. Đấy chính là động từ. Trong cái phần cái vế ở đây, đó là chúng ta đang thiếu một, chúng ta đang cần tìm cái nghĩa ở đây là nghĩa scrummage là động từ. Và khi các bạn tra Google, nó sẽ ra cái nghĩa là to join a scrum. Và a scrum ở đây, về mặt nghĩa các bạn lại bấm vào đó để tìm hiểu. Nó chính là một cái cuộc tranh nhau. Đấy, khi mà chen nhau để làm một cái việc gì đó, cạnh tranh nhau để làm một cái việc gì đó, thì ta dùng từ to scrum hoặc là to scrummage. Một cái từ rất là khó. Vì vậy nên là ở đây chúng ta giải mã được cái từ đầu tiên, nhưng mà chưa xong, còn nhiều từ khó khác. Ví dụ như là từ disruptor. Từ disruptor hay nó là một danh từ, nó xuất phát từ động từ to disrupt là phá bĩnh hay là làm thay đổi một cái gì đấy. Thì nhiều bạn dịch cái cụm từ would be disruptor ra thành các cái đối tượng phá bĩnh và gây hỗn loạn, thì cho vào đây cũng không ăn thua, bởi vì là nó không ra nghĩa. Vậy nghĩa ở đây là gì? Các bạn cần phải hiểu được cái bản chất của the disrupt. To disrupt, ví dụ như to disrupt the media scene, to disrupt the media industry là nó tạo ra một cái sự thay đổi lớn, tạo ra là gọi là thay đổi cục diện, toàn diện cuộc chơi trong một cái ngành nào đó. Ví dụ như ở đây chúng ta vừa nói đến đó là ngành truyền thông. Vậy thì would be disruptor ở đây được hiểu rằng là các công ty có tiềm năng tạo ra những thay đổi lớn, ví dụ như Facebook, ví dụ như Google, ví dụ như Grab hay Uber. Uber hay Uber mình không biết bởi vì cách đọc nó như nào. Thì chúng ta sẽ quay trở lại với câu đầu và giải nghĩa nó nhé. Nếu như các bạn thấy khó, đấy là chuyện bình thường. Điều không bình thường đó là các bạn dừng lại hoặc là cố gắng để tạo ra một cái nghĩa nào đó mà nó không phù hợp. Còn việc bình thường ở đây đó là chúng ta chấp nhận rằng nó rất khó để chúng ta giải mã nó, hiểu thực sự nó và quyết định rằng mình có thích nó hay không. Vậy thì cái câu này quay trở lại chúng ta sẽ giải mã nó như sau. Trong khi các ngân hàng, banks, technology giants, các ngân hàng, các ông lớn trong ngành công nghệ và các công ty có tiềm năng tạo ra những cái sự thay đổi lớn trong lĩnh vực công nghệ, ví dụ như công ty Square, nó scrummage, các công ty này đang tranh nhau để làm ra hình thức thanh toán của thời tương lai ấy, mà tạo ra hình thức thanh toán trong thời tương lai. Thì sao? Thì German consumers là những người tiêu dùng ở nước Đức vẫn hoàn toàn hạnh phúc và vui vẻ, hài lòng với hình thức thanh toán của quá khứ. Và trong văn cảnh này, nếu mà các bạn đọc cả bài, đó chính là hình thức thanh toán bằng tiền mặt. Thank you, that's it, đó là câu đầu tiên. Các bạn đang theo dõi Reading 360 for Writing, chuyên mục đọc làm sao để có thể viết giỏi của IELTS Musketeer Zone, cùng với mình là Vũ Hải Đăng. Chúng ta sẽ đến với câu ví dụ thứ hai.
Jack Ma drew criticism when he said that fake goods are a better quality and better price than real names. Jack Ma drew criticism when he said fake goods are a better quality and a better price than real names. Trong câu này ấy, cái gọi là idiomatic expression. Nhưng mà từ từ comment thử xem, đây là một cái câu ngắn hơn rồi nên các bạn thử sức mình xem là với câu này nó có những cái từ mà nó đơn thuần hơn. Quality này, drew là quá khứ của draw là vẽ này, criticism cái từ này hơi khó tí thôi, đó là một cái lời chỉ trích, một sự chỉ trích. Said là nói rằng cái gì? Fake goods, hàng hóa dởm, hàng dởm. Thì a better quality and better price than real names. Real names là hàng xịn. Các bạn có 2 minutes, có 2 phút để giải mã câu này nhá. Ok, có một bạn học khóa của mình xong, khi mà mình yêu cầu là dịch câu này thì đã bốc phét như sau. Đó là ông Jack Ma, ông ấy đã có một cái sự chỉ trích và ông ấy chỉ trích rằng cái hàng hóa nó gọi là, ông ấy chỉ trích rằng cái người mà chỉ trích những cái người mà nói rằng là hàng dở tốt hơn hàng xịn. Ok, nghe nó có vẻ rất hợp lý, nhưng mà cái sự hợp lý đó là sự hợp lý áp đặt của người đọc lên văn bản thôi, chứ nó không phải là thực sự ở đây. Vì vậy nên ở đây cái chỗ này không biết thì tra từ điển. Đấy, một lần nữa chúng ta lại quay trở lại với Cambridge Dictionary Online. Các bạn nhập từ draw vào, ra một lúc các bạn sẽ tìm ra cái mục Contents. Đó chính là cái mục mà gọi là điểm qua từng cái mục từ. Ví dụ từ draw nó có nhiều nghĩa, ví dụ có nghĩa là vẽ, không hợp với trường hợp này bỏ đi. Chúng ta sẽ phải tìm với cái nghĩa đó là đây rồi, attract, có nghĩa rằng là thu hút cái gì về phía mình. Draw, trong trường hợp này ông Jack Ma ông thu hút cái sự chỉ trích về phía của ông ấy. Ok, vì thế nên câu này có nghĩa rằng là ai là người bị chửi? Chính là Jack Ma. Vì sao bị chửi? Bởi vì nói rằng là hàng hóa, hàng dởm ấy, Alibaba thì hay bán đủ cái thể loại trên đời, trong đó có hàng dởm. Fake goods, hàng dởm, Gucci dởm, LV dởm, các loại hàng hiệu dởm. Thì fake goods là các loại hàng hiệu, các loại hàng dởm, hàng không có xuất xứ, hoặc là hàng gọi là hàng làm nhái, có chất lượng tốt hơn và còn giá tốt hơn hàng xịn. Nói thế làm sao không bị chửi. Ok, so we learned that draw criticism here is to attract criticism, to attract something to you. That's it. Sau đây sẽ là ví dụ thứ 3 nhá. Chúng ta sẽ dần dần, câu đầu tiên rất khó, câu thứ hai ngắn dần đi, và câu thứ 3 ngắn nhất. Các bạn sẽ nhìn này. Cái câu này là câu của Hitler. Đấy. Ok, Hitler. Các bạn nhìn kỹ trên màn hình. Với câu ngắn thế này, hãy dịch nó và cho nó vào phần comments. Hitler. Inflation is a lack of discipline. I see to it that prices remain stable. Hitler said, inflation is a lack of discipline. I see to it that prices will remain stable. Đây là câu gọi là một câu nói của Hitler, đã nổi tiếng quá rồi, chết lâu rồi mà vẫn rất là nổi tiếng. Cái câu này của ông ấy nói để nói rằng là nói về cái cách mà Hitler gọi là kiểm soát sự lạm phát tại nước Đức trong cuộc thế chiến thứ hai. Ok, các bạn hãy dịch thử xem và thi triển khả năng bốc phét của mình. Khi mà chúng ta đọc văn bản, chúng ta không thực sự hiểu thì nó là bốc phét. Chúng ta xem ai sẽ là giành vô địch bốc phét trong cuộc dịch này nhá. Ok, rồi, bây giờ chúng ta sẽ xem là cái câu này có gì mà khó. Thực ra nó chẳng có gì khó cả, toán từ các bạn biết rồi. Ví dụ như là see là nhìn, inflation là lạm phát, lack of something là cái sự thiếu thốn về cái gì, discipline đó là kỷ luật. Xong luôn, thế là Hitler nói
inflation, lạm phát, đơn giản đó là việc vô tổ chức, vô kỷ luật mà thôi. I see to it that, tôi sẽ nhìn thấy một điều rằng là prices remain stable. Tôi sẽ nhìn thấy giá cả sẽ được giữ ở mức bình ổn. Lạm phát là giá cứ tăng vòn vọt, nhưng mà giá cả đây là bình ổn, nghĩa chẳng có lạm phát gì cả. Nghe cực kỳ hợp lý luôn, nhưng đó chính là bốc phét. Vì sao vậy? Bởi vì là ở đây có một cụm người ta gọi là idiomatic expression, cách diễn đạt mang tính chất idiom một chút, có nghĩa rằng là trông vậy nhưng mà không phải vậy. Đó là to see to it that. Cái này phải tra từ điển đấy, nên là chúng ta sẽ tra từ điển thử xem. Các bạn dở từ điển Cambridge Dictionary online và sau đó chúng ta nhập cụm này vào. Ôi trời ơi, hóa ra nghĩa của nó là to make sure that, to ensure that. Đấy, tôi bảo đảm chuyện gì sẽ xảy ra. Vì vậy ấy, nên quan điểm của Hitler ở đây là inflation, lạm phát đó chính là việc vô tổ chức, vô kỷ luật. Việc của tôi là bảo đảm nó sẽ không xảy ra và giá cả được giữ ở mức bình ổn. Ok, như vậy là chúng ta vừa rồi đã trải qua 3 ví dụ. Hy vọng các bạn có thể là cảm thấy hơi khó một chút, nhưng mà đừng nản. Hãy vẫn tiếp tục theo dõi Musketeer Zone ngày hôm nay. Để cho nó bớt nản hơn thì mình sẽ đến một cái tip bằng tiếng Việt thôi nhé. Đó là với những cái chỗ khó ấy, thì chúng ta hãy đi chậm lại một chút. 1 phút, 2 phút, 10 phút, thậm chí như mình dành đến vài ngày mình tra từ điển để cho mình có thể hiểu được nó một cách thực sự hơn. Và cái tip mà mình hay sử dụng đó là nếu như mình cảm thấy cái chỗ đó nghĩa của nó hơi bị mình nghi ngờ một chút đấy, thì mình sẽ viết nó xuống giấy và viết bằng tiếng Việt. Khi đó mình nhìn xuống bảng tiếng Việt, mình sẽ bảo là ok, that's brilliant. Đây chính là tiếng Việt mà mình mong ước. Nó rất là sáng sủa, nó rất là tiếng Việt ấy, thì có nghĩa rằng là mình hiểu đúng rồi đấy. Còn nếu như mà nó nghe nó bất hợp lý, nó cứ ngu nào ấy, thì có nghĩa rằng là có vấn đề. Vì vậy nên là ở đây ấy, mình có một lời khuyên như vậy: hãy tra từ điển này, hãy đọc chậm hơn một chút này, và hãy có thể dịch nó ra, viết tiếng Việt ra, viết thành văn bản. Các bạn sẽ thấy vấn đề nó nằm ở đâu. Và một cái điểm nữa chúng ta cần nhớ rằng khi mà chúng ta đọc tiếng Anh ấy, cái nguy hiểm nhất đó là cái ranh giới giữa đúng và sai. Là nhiều khi nó chả có ranh giới gì cả. Bạn đang đọc sai, bạn đang hiểu sai, nhưng mà nghe nó cực kỳ đúng và hoàn hảo. Ok, nên là bạn không biết là bạn sai đâu. Rồi, nên là that's it. That's the first tip for our session today on IELTS Musketeer Zone. Chào mừng các bạn quay trở lại với cả Musketeer Zone. Với mình là Vũ Hải Đăng, Musketeer Writing, hay là gọi là gì nhỉ? Táo Writing. Nếu mà theo chương trình Táo Quân mà mùa trước chúng ta đã làm rất là vui vào cuối năm ngoái. Buổi ngày hôm nay chúng ta học về Reading 360 for Writing, phương pháp đọc toàn diện để chúng ta có thể phát triển kỹ năng viết. Bây giờ chúng ta sẽ đến với tip thứ hai rất quan trọng, đó là nhớ thì lại là nhớ chọn lọc. Việc này nó rất quan trọng, bởi vì như các bạn thấy rồi đấy, cái câu ví dụ như cái câu vừa rồi có cái chữ scrummage, có would be disruptors, có một loạt cái từ mới nó cực kỳ là nặng, những cái câu như thế khó lắm. Nên là bản thân các bạn nếu mà chọn cái câu đấy học thì gãy xương gãy răng, nên là chúng ta sẽ cần phải biết cách. Vì vậy ấy, những cái câu như vừa rồi đó là cái câu khó, nó cần thiết để cho các bạn hiểu văn bản, nó rất là quan trọng ấy, nhưng mà chúng ta dùng nó để chúng ta hiểu được toàn bộ cái văn bản đó thôi. Nhưng bây giờ đến một cái khâu tiếp theo, đó là làm sao truyền tải kiến thức của thiên hạ thành kiến thức của mình, thì mình cần phải theo một cái quy tắc, đó là nhớ chọn lọc. Nó đơn giản lắm, bởi vì là nó như này cho nó đời sống một tí. Ví dụ như là bạn ra ngoài đường, ví dụ nếu là con gái gặp 100 anh nào cũng hiểu hết, nhưng mà có ai mà cuối cùng sẽ cưới tất cả 100 anh đấy đâu. Tương tự như vậy, nếu mà là con trai đi ra ngoài đường gặp 100 cô gái xinh, hiểu toàn bộ về 100 cô gái ấy, rất là hiểu và rất là thấu hiểu họ, nên các cô gái rất thích. Nhưng điều đó không có nghĩa rằng là bạn ấy sẽ cưới và đi đến hôn nhân, đi đến hạnh phúc với tất cả 100 cô gái ấy. Cùng lắm là 5-10 cô là cùng thôi. Ok, nên là
Ngày hôm nay chúng ta sẽ quay trở lại với cả Diamond Vocabulary, cái lựa chọn như thế nào, những từ vựng, những cấu trúc hay từ bài đọc để biến từ của thiên hạ thành của mình, biến nó thành cái thứ các bạn có thể áp dụng được cho writing and speaking. Chúng ta sẽ review một chút, mặc dù bài học này mình đã nói ở Musketeer Zone mùa trước rồi, nhưng mà refresh lại cũng không sao cả. Chúng ta sẽ refresh rất là đơn giản thôi, bằng cách thầy bảo là có diamond gì, thầy khoe nhẫn kim cương đi. Bây giờ chúng ta sẽ đến phần họp hội kim cương nhá. Ok, xin mời câu đầu tiên. Opportunities do not happen, you create them. Opportunities do not happen, you create them. Tạm dịch sang tiếng Việt là cơ hội nó không phải tự dưng nó xảy ra đâu, cơ hội là do mình tạo ra. Opportunities do not happen, you create them. Thế câu này ấy, với chẳng hạn như bạn không thấy nó là kim cương, bạn chả có cảm xúc gì với nó cả, thì bỏ qua, không sao hết. Nhưng với mình thì mình thấy mình rất thích câu này, thì với mình đó là một cái câu mà nó có cảm xúc, nó có ấn tượng. Khi mà có ấn tượng ấy, bạn chả cần nhớ nó cũng đi vào đầu bạn, nên là cái đấy rất quan trọng. Cái điểm thứ hai nữa, các bạn sẽ thấy rằng là câu này nó rất là chắc chắn về mặt cấu trúc, mặc dù nó ngắn vậy thôi, có vài từ nhưng nó đầy đủ chủ ngữ, vị ngữ, chủ ngữ và động từ. Ví dụ opportunities do not happen, đây là câu phủ định nên nó có cái trợ động từ do not. Ok, cái câu thứ hai này, you create them, cụm SVO, chủ ngữ, động từ và tân ngữ. Tân ngữ chính là cái thứ bị tác động của động từ. Ok, chúng ta đến với cái ví dụ thứ hai về Diamond Vocabulary. Success is not final. Success is not final. Failure is not fatal. It is the courage to continue that counts. Câu này dài hơn tí, mình đọc lại nhé. Success is not final. Failure is not fatal. It is the courage to continue that counts. Thì câu này có một cái từ nó hơi khó một chút, đó là từ count. Count là đếm ấy, nhưng mà again là trong trường hợp này cái đếm nó không có nghĩa đâu, nên trong trường hợp này có nghĩa rằng là bạn cần phải tra từ điển thêm. Và khi tra từ điển rồi ấy, nó mang nghĩa rằng là count bằng với very important. Đấy, be very important, rất là quan trọng. Mình tạm dịch câu này nhé, là nếu mà bạn thành công cái gì, đó không phải là dấu chấm hết. Nếu mà bạn thất bại gì, chả sao, bạn vẫn sống cơ mà. Điều quan trọng là bạn có được cái sự dũng cảm để bạn tiếp tục thành công, mà vượt qua thành công, đạt thành công cao hơn, thì nó mới là giỏi. Mà thất bại mà đứng lên mà sau đó đi tiếp, nó cũng mới là giỏi. Nên mình thấy cái câu này so deep, sâu sắc quá, hay quá, thế mình thích nó. Và đột nhiên khi mình thích nó thì nó sẽ cảm thấy gần gũi với mình hơn, và nó sẽ dễ ngấm hơn. Và với câu này khi mình học, mình chỉ cần nhớ được một phần thôi là mình có thể đưa vào trong bài nói rồi. Ok, I think success is not final. I still have tomorrow, so tomorrow will come, and I still hope for tomorrow. Ngày mai gì, ngày mai chúng ta vẫn còn ngày mai cơ mà, và ngày mai lại là ngày mới, và chúng ta vẫn giữ cái niềm hy vọng cho ngày mai đó, được không nhỉ? Cắt nó ra và khiến cho cái phần học từ vựng của chúng ta nó more fun and easier for you to absorb new vocabulary. That's it. Đó là phần tip thứ hai, và các bạn đang theo dõi chương trình IELTS Musketeer Zone Reading 360 for Writing. Mình nhắc lại một chút, bây giờ là một số tiêu chí để chúng ta phân biệt được đâu là từ vựng kim cương và đâu là từ vựng thường. Từ vựng kim cương là những thứ học càng nhiều càng tốt. Cái từ vựng kim cương ấy là nó phải chạm vào trái tim của bạn, chạm vào cảm xúc của bạn. Thứ hai nữa là nó giàu cái tính âm nhạc, có nghĩa rằng là cái câu của nó ngắn thôi. Khi mà câu của nó ngắn, bạn sẽ dễ tạo ra âm nhạc lắm. Ví dụ như là opportunities doesn't happen, you create them. Success is not failure. Success is not final. Failure is not fatal. Nó có một cái sự vần nhịp ở đây. Và cái thứ ba nữa là nó giàu cái hình ảnh. Nó vừa giàu tính nhạc và nó vừa giàu tính nhạc và nó vừa giàu cái hình ảnh, thì nó sẽ giúp cho các bạn nhớ nó dễ hơn, giống như là nó là thơ ấy, nó is the lyrics, nó giống như thơ hay là bài hát, nó sẽ dễ hấp thụ hơn rất nhiều. Ok, that's for Diamond Vocabulary.
Trong 2 phần trước của Musketeer Zone ngày hôm nay thì mình đã hướng dẫn cho các bạn cách để chúng ta có thể hiểu được toàn bộ văn bản, cách của chúng ta nhớ được chọn lọc và theo cái quy tắc Diamond Vocabulary. Trong phần cuối, mình không biết là đây phải phần cuối hay chưa, nhưng mà trong phần tiếp theo của Musketeer Zone ngày hôm nay chúng ta sẽ học một cái tip nữa nó rất là hiệu quả khi mà các bạn áp dụng vào việc là đọc dành cho viết. Khi các bạn có được một cái bộ sưu tập những cái câu Diamond Vocabulary, đó là cái câu mà nó là câu hay, nó chạm đến cảm xúc của bạn, nó được lấy trực tiếp ra từ văn bản, copy hoàn toàn nhé. Thì bây giờ mình sẽ giúp cho các bạn mài giũa những cái viên kim cương, người ta gọi là ngọc thô đấy, trở thành những cái viên kim cương mà có thể sử dụng được, nó nhỏ hơn một tí, và chúng ta sẽ đến với cái phần để có thể áp dụng Diamond Vocabulary trong cuộc sống như thế nào, bằng cách là nhìn vào các ví dụ cụ thể. Các bạn đến với ví dụ đầu tiên. Wallace's ability to use language is mind-blowing. Wallace's ability to use language is mind-blowing. Mind-blowing. Cái khả năng sử dụng ngôn ngữ của Wallace ấy, của ông ấy, sẽ khiến cho mày cảm thấy gọi là sức sờ, sẽ khiến cho mày cảm thấy choáng ngợp luôn. Mind blowing, cái gì mà nó mind blowing có nghĩa là nó tốt đến mức độ mà khiến các bạn phải cảm thấy kinh ngạc. Mind blowing. Đây là cái câu mà nó trích ra từ cái văn bản gốc. Bây giờ việc của mình để biến nó thành cái câu của mình chứ không phải của người ta, thì bây giờ mình sẽ biến thành là cái gì trong cuộc sống của mình mà nó hay, mà nó thú vị, liên hệ đến gia đình đi, chẳng hạn như là khả năng nấu ăn của mẹ tao nó gọi là cực kỳ luôn, khiến cho mình cảm thấy kinh ngạc luôn, vì có thể là vì ngon, cũng có thể là vì chán. Thì nhưng mà trong trường hợp này chúng ta sử dụng cái từ mind blowing thì có nghĩa rằng là nó sẽ là ngon. So my mom's ability to cook is mind blowing. My mom's ability to cook is mind blowing. Ok. Hoặc là bạn có thích dùng là ability to cook, là my mom's cooking skills are mind blowing, đúng không? Đấy, thì nó trở thành câu của mình rồi, nó không phải là trong văn bản nữa. Chúng ta sẽ đến với câu thứ hai. He said something that struck me as a little bit sad. He said something that struck me as a little bit sad. Cái câu này ấy thì nó có nghĩa rằng là anh ấy nói một cái điều gì đó mà nó gây ấn tượng cho tôi, và nó khiến cho tôi cảm thấy là cái câu chuyện đó nó hơi buồn. Thực ra thì nó cũng chẳng có gì đặc biệt về mặt thông điệp đâu, nhưng mà cái cách diễn đạt ở đây ấy, struck là quá khứ của động từ strike, nên là ở đây mình cảm thấy là cái cách diễn đạt này mình thấy thú vị, và bản thân mình người Anamit, người Việt Nam chưa bao giờ dùng nó, nên là mình thích thử xem sao. So struck me as a little bit sad. Thì ở đây cái cụm đầu tiên đấy, he said something, nó là câu chuyện của anh ấy. Bây giờ mình dùng cái câu chuyện của mình biến thành nó là thành của mình thay toàn bộ cái đứng trước struck me thành it, có nghĩa là một cái chuyện gì đấy, một cái gì đó. It struck me as a little bit sad. The story struck me as a little bit sad. You said something that struck me as a little bit sad. Okay, more for comments. Just comment something. Các bạn cho vào phần comment đi, thử xem là what struck me as a little bit sad, hoặc là các bạn thay cái từ sad là cái từ buồn đấy thành struck me as a little bit uplifting, tức là nó mang tính chất vui vẻ hơn. Thử xem đấy, tạo tương tác một chút, thì học nó mới máu. Chúng ta sẽ đến với câu tiếp theo. When you are tying your day-to-day efforts into a loftier aspirational dream, it's easier to stay motivated. When you are tying your day-to-day effort into loftier aspirational dream, it's easier to stay motivated. To stay motivated. Đọc thế nó mới motivated được. Trong cái câu này ấy, và cả một câu này rất là dài,
Nói thật là nếu mà các bạn học cả câu này và để nhớ được nó, nhiều khi là nó thành đến lúc mà mình nói thành lập bập và nó mất đi sự tự nhiên. Vì thế là chiết xuất ra cái gì, nhặt ra và gọt ra cái gì gọi là một cái viên kim cương nho nhỏ trong một cái viên kim cương to. Nó chính là cái tie your effort to a loftier dream. Loft ở đây là cái gì? Loft là nó rất là cao, cao, nó gọi là high. So higher dream. Nhưng higher nó không hay lắm nên người ta dùng từ loftier dream. Thế là bây giờ chúng ta có một câu của riêng mình như sau. Chúng ta buộc cái tie là trói buộc một cái gì đấy. Đây là buộc những cái nỗ lực của mình vào một cái giấc mơ, tức là bắt những cái nỗ lực đó phục vụ cho một giấc mơ nó cao hơn. So we tie our efforts to a loftier dream. So you can say you should tie your efforts to a loftier dream. Thế là thành một câu của riêng mình. So deep. Is it okay? Are you happy with that? Bây giờ chúng ta đi tiếp nha. Cái câu tiếp theo. Đấy. Các bạn đã thấy là có những cái câu rất ngắn, có những cái câu rất dài. Mình có thể thích câu ngắn, mình có thể thích câu dài, nhưng việc quan trọng là mình có dùng được nó hay không. Bây giờ các bạn sẽ xem chúng ta sẽ dùng một câu dài như thế này. Như thế nào? It is a well documented fact that the training taxes men physically, mentally, emotionally and in all other ways one's body and mind can be taxed. Oh my god, such a long sentence. Câu này dài quá, mình đọc lại nhá. It is a well documented fact that the training taxes men physically, mentally, emotionally and in all other ways one's body and mind can be taxed. Đấy, cái câu này vừa dài vừa khó, thế mà thầy lại thích. Bởi vì đơn giản này nó có một cái cụm, một cái từ mình muốn thử thách bản thân mình một tí, dùng nó trong một cái văn cảnh mới, một cái chức năng mới về mặt ngữ pháp, đó là từ đánh thuế. Tax, danh từ đó là thuế, động từ đó là đánh thuế. Tax somebody, tax a company, đánh thuế một công ty, đánh thuế một con người. Còn ở đây ấy, thì nó không phải là đánh thuế mà nó bằng với một cái nghĩa đó là make somebody tired, và bằng với cái nghĩa là challenge somebody, thử thách ai đấy. Vì vậy áp dụng lại câu trên, chúng ta sẽ có một cái phần dịch tiếng Việt như sau. It is a well documented fact. Nó đã được ghi vào điển cố, nó đã được ghi chép lại, và nói chung là nhiều sách báo đã nói rằng the training, cái cuộc diễn tập đó, coi như một cuộc diễn tập quân sự đi, một cuộc diễn tập nào đấy, nó rất là hao tổn. Một là thể lực, physically, taxes men physically, nó khiến cho con người hao tổn thể lực, hao tổn tinh thần, tâm thần, taxes men mentally, và cả về tình cảm nữa, emotionally, và trong tất cả những cách khác mà cái cơ thể của con người cũng như là đầu óc của người ta có thể chịu đựng nổi. Đó là một câu dài. It's a long sentence. Đọc xong hết cả hơi luôn, phải uống nước. Thì chúng ta sẽ lấy một cái cụm nhỏ thôi để học, đó là tax somebody physically, mentally and emotionally. Và chúng ta đưa vào câu áp dụng của mình như sau, đó là bạn có thể hoàn toàn, nếu như đang đi học, nói rằng là bài của cô giao quá khó, quá nhiều và nó làm khổ em quá lớn, thì ta sẽ có một câu tiếng Anh như thế này: Your homework taxed me physically, mentally, emotionally. I just want to cry and vomit. Nghĩ đến nó em chỉ muốn nôn thôi. Và đó là cái homework về bài tập, thế là thành một câu của bạn. Còn chẳng hạn như một ai đấy mà nó khiến mình tương tự như thế, chẳng hạn như một thầy giáo mà khiến cho mình cảm thấy đừng có thầy giáo thì động chạm quá, một ai đấy mà khiến mình mà cảm thấy mệt mỏi. So he or she taxes me physically, mentally, emotionally. Người yêu chẳng hạn. So my lover recently taxed me
not physically, emotionally and mentally. Physically thì hơi động chân động tay một tí, còn tức là bảo ai đó khiến cho mình mệt mỏi, cái gì đó khiến cho mình mệt mỏi, chúng ta có cái cụm từ như vậy. Ok, như vậy là chúng ta đã có 3 bài học trong buổi ngày hôm nay. Reading 360 for writing, kỹ năng đọc cun ngầu dành cho viết để làm sao các bạn có thể viết được tốt. Các bạn đang theo dõi IELTS Musketeer Zone cùng với mình là Vũ Hải Đăng, 9.0 IELTS Writing, và đây là Musketeer Zone. Trong phần cuối của buổi ngày hôm nay, chúng ta sẽ điểm lại một số bài học gọi là takeaways, các bài học một số bài học mà các bạn có thể mang theo trong hành trang của mình trong việc học tiếng Anh, trong việc đọc và trong việc viết. Cái bài học đầu tiên đó là chúng ta sẽ đọc chậm, hiểu sâu. Hãy tra từ điển điên cuồng để có thể hiểu được từ điển nào các bạn có thể sử dụng. Cambridge Dictionary Online. Và từ điển thứ hai mà hôm nay chúng ta đã sử dụng đó là Google. Hãy nhớ điều đó. Nếu như bạn vẫn cảm thấy mờ ảo và không thực sự cảm thấy hiểu nó, có nghĩa là bạn có một cái sự nghi ngờ. Sự nghi ngờ đó nếu chỉ có bé bằng con kiến thôi cũng không được bỏ qua. Cần phải hỏi thầy giáo, hỏi những người bản ngữ, hỏi những người giỏi tiếng Anh và những người nào trung thực. Bởi vì những người không trung thực rất có thể là họ bốc phét và cuối cùng bạn tin vào cái sự bốc phét đó. Cái bài học tiếp theo các bạn có thể take away, có thể mang theo đó là hãy hiểu toàn bộ, nhưng nhớ thì hãy nhớ chọn lọc. Nhớ chọn lọc theo quy tắc Diamond Vocabulary, và để phân biệt đâu là diamond và đâu là stone, đâu là kim cương và đâu là đá cuội, thì chúng ta sẽ theo một số quy tắc. Các cái cụm diễn đạt mang tính chất kim cương nó dễ ứng dụng để đặt câu, nó có hình ảnh, nó có nhạc điệu, nó gần gũi, nó chạm đến trái tim của bạn. Cuối cùng, nguồn đọc của bạn là nguồn nào? Các bạn sẽ nhìn thấy trên màn hình ở đây một số những cái nguồn đọc mà nói thật đấy, các bạn chỉ đọc những cái nguồn này thôi là mệt phờ râu rồi và hết thời gian, không còn cái thời gian để làm việc khác đâu. Nên là đừng có tham, tha rằng mình đọc kỹ còn hơn là đọc nhiều mà đọc vớ vẩn. Thứ nhất là về tạp chí, các bạn chỉ cần subscribe vào trang Quotes ở trên màn hình, các bạn sẽ nhìn thấy cái trang này. Các bạn sử dụng Facebook này, tìm nó ở trên Facebook này, sau đó bấm vào nút like. Nhưng ngoài like ra, hãy còn bấm vào nút follow, sau đó click see first để mỗi một buổi sáng giống như là mình, các bạn có thể nhìn thấy những bài báo hay nhất ở trên Quotes hiện lên. Những bài báo này rất dễ đọc, có cái liều lượng giống như bài thi IELTS Reading, rất là hay để các bạn có thể thực hành. Về mặt sách thì các bạn ở các trình độ khác nhau có thể tìm đến bộ sách Oxford Graded Readers hoặc là Macmillan Readers. Đây là cái bộ sách mà họ chia ra thành từng cái mức trình độ khác nhau, từ thấp nhất cho đến cao nhất, để các bạn có thể đọc mà nó cảm thấy không quá khó và cảm thấy không nản. Ok, đó là buổi IELTS Musketeer ngày hôm nay. Hy vọng là các bạn đã có được cái tips nó thú vị, bổ ích để có thể thực hành vào việc học IELTS của mình, cũng như đọc và viết nói chung. Và các bạn hãy nhớ theo dõi IELTS FACE-OFF hàng tuần vào tối thứ Bảy và IELTS Musketeer Zone trên fanpage của IELTS FACE-OFF vào các tối thứ Năm. Nhưng mà không phải chỉ có các ngày này đâu, chúng tôi còn có rất nhiều những cái món quà khác vào các ngày trong tuần. Ok, so stay tuned. Now it's time to study IELTS. Các bạn thân mến, chúng ta đang quay trở lại với Now It's Time to Study IELTS. Ủa, mặt mình đâu? Mà mặt mình đây. Các bạn đã vừa đến với một cái bài giảng rất là thú vị của Musketeers Vũ Hải Đăng, cũng là một trong những Musketeer có điểm số IELTS Writing khá cao, 9.0. Nãy thấy các bạn xin vía quá trời luôn. Mình cũng thấy hay là bởi vì là bây giờ mình mới hiểu là cái trò xin vía này là khi mà mình nói nhỏ vào tai đứa bạn cái nghe đồn là bạn này giỏi lắm, hoặc là cái này giỏi lắm, bạn này hay lắm.
là mình tiếp xúc cái là mình sẽ phải xin vía thì đi thi sẽ được điểm cao. Biết cái trò này từ đâu ra, nhưng mình thấy ở trong team mình cũng có nhiều bạn hay xin vía, chắc cũng là một cái trend dễ thương đúng không ạ? Và cũng có nhiều bạn cũng hỏi là một vài những câu hỏi ở đây, và mình cũng có lọc ra, mình xin được đăng lên đây để cho mọi người cùng thấy luôn. Diamond vocab là gì thì như các bạn ở đây cũng đã trả lời cho mọi người rồi. Thầy đang dùng vocab diamond, tức là những cái từ vựng mà quý giá hay ho mà cảm thấy nó ngầu á đó. Rồi bạn Vivian Lee, mind blowing là đáng kinh ngạc đúng không? Đúng rồi em. Bạn Kiên Nguyễn nè, cũng đã chia sẻ là em đang ở band 7.0 7.5 thì có nên đi thi năm lớp 11 không? Quá nên luôn, bao giờ em tự tin mà em có đủ tiền để em đi thi thôi. Quan trọng là bây giờ thì thường là khi mà em có được cái bằng IELTS mà trước khi em vào đại học thì sẽ có rất là nhiều lợi thế. Thì bây giờ khi mà em đang học lớp 11 rồi, đỡ phải nặng đầu thì cứ đi thi khi mà mình đã sẵn sàng ha. Đó. IELTS FACE-OFF có phát sóng trên VTV7 không, vào thứ mấy? Thực ra là IELTS FACE-OFF có một cái khung giờ là vào buổi tối, là lúc 9 giờ tối mọi người bật VTV7, vào ngày nào cũng có hết á. Tụi mình tạo ra một cái khung giờ để học tiếng Anh ở trên VTV7, cho nên là tối nào mà các bạn bật VTV7 vào lúc 9 giờ cũng có IELTS FACE-OFF hết, và các cái mùa được phát xen kẽ khác nhau, trừ khi mà có những cái mùa mới, ví dụ là tụi mình đang chuẩn bị sản xuất mùa 10 á, thì bao giờ có cái lịch phát sóng chính thức của mùa mới thì mình sẽ thông báo. Nhưng mà trong suốt 9 mùa vừa qua thì các bạn cũng có thể theo dõi lại thường xuyên IELTS FACE-OFF trong những cái số cũ, những cái mùa cũ trên VTV7 và mỗi buổi tối từ 9 giờ. Rồi ok. Đó, và cũng có bạn Nguyễn Thị Hà cũng sẽ follow kênh TikTok và các cái kênh Instagram cũng như là Facebook của IELTS FACE-OFF. Thì mình cũng xin được chia sẻ là tụi mình cũng có đây chia sẻ với mọi người. Đây là cái kênh của IELTS FACE-OFF, đây là kênh YouTube, kênh Facebook. Các bạn admin của kênh Facebook của tụi mình rất là sao ta, rất là Gen Z, rất là hay thích troll nhau đó. Cái này cũng hay nè mọi người. Một ngày làm biên tập viên tại VTV, tụi mình cho một bạn khán giả có cái cơ hội để được đến VTV, đến với trường quay của VTV24. Các bạn khán giả ở nhà đã bao giờ mà chuẩn bị có những cái thứ hay ho ha, khi mà xem livestream này sẽ được thông báo đầu tiên, ví dụ là những cái trải nghiệm cùng với chương trình. Và tụi mình cũng rất là muốn gặp fan của IFO xuyên Việt á, bởi vì nãy giờ thấy mọi người chia sẻ rồi hỏi, rồi chia sẻ về bạn Kiên Nguyễn, hỏi nhau kinh nghiệm thi IELTS, mình thấy rất là vui, và mình cũng rất là mong muốn được gặp những cái người bạn mà mình vẫn đang giao tiếp hàng ngày qua livestream và học cùng với nhau. Thì ở ngoài đời các bạn như thế nào? Dự kiến tháng 10 này tụi mình sẽ có một cái chuyến xuyên Việt và đi khắp Việt Nam, và mong là sẽ được gặp những cái fan ở ngoài đời, đúng không ạ? Và tụi mình hy vọng là các bạn cũng sẽ xem và thấy cái này nó ý nghĩa, và sẽ share cho mọi người ở trong cái cộng đồng của mình, ví dụ như là trong lớp của mình, trong nhóm của mình, những người mình quen biết cũng có nhu cầu học tiếng Anh á, thì hãy share livestream này để cho mọi người có thể được lan tỏa hơn ha. Đó, còn bây giờ thì ngoài ra thì còn có kênh TikTok. Đây kênh TikTok của FACE-OFF nè mọi người. Đây là kênh TikTok thì mọi người thấy có rất là nhiều thứ hay ho ở đây. Những cái video, rồi có các chuyên mục, ví dụ là teleprompter challenge là mình đọc Q cùng với nhau nè, behind the scene nè, mock test nè, rồi tiếng Anh hack não nè, duet with IFO nè, duet challenge. This is the IFO Duet Challenge with the IFO Nightly Show. I'm Thao, I'm A, you're B. Your mission is to translate these words into English and duet this. Let's go. Hello, what's troubling you? Hello doctor, I have a very bad headache and I gotta say vomit Tell all me the how time. it started. Đó, như vậy đó mọi người. Thì chúng ta cần phải có cái Duet with IFO Nightly. cái sự Duet phản ứng challenge. nhanh đó, và cũng là một cách để chúng ta có thể thực tập về giao tiếp. Và ngoài ra thì tiếng Anh hack não nè. Những câu nói của Gen Z khi chuyển sang tiếng Anh phần 2. Đỉnh cao, on point, bánh bèo, way to go. Thảo Mai thực sự, that's phony. Não phải, cá mì, thô nhưng thật, sad but true. Đó, rất là nhiều chuyên mục của tụi mình ở đây. Duet with IFO, rồi cái teleprompter challenge, IFO vocab check. Học tiếng Thái cùng chị Dương Vũ. Không, cái này không phải chỉ học tiếng Anh mà còn học tiếng Thái. Bị liệu chính xác. Rồi, phải bạn. Thật đó? Kinh lắm.
Trinh lỡ. Mệt quá. Lười ạ. Lười ạ. Lười ạ. Lắm mẹ à. Đói quá. Hiểu khao. Ăn cơm. Hiền khao. Uống nước. Đường Nam. Em yêu anh. Rằng khụt na kha. Họcคุณ khạp khụt Sủi Sủi ma. Ủa, đẹp lắm. Đó, Mình là Trang Nhung đến từ IFO đây. Không biết là các bạn đã biết cách đọc các đơn vị trong tiếng Anh chưa nhỉ? Nếu chưa thì chúng mình hãy cùng tìm hiểu ngay bây giờ nhé. Đầu tiên, tấn đọc là ton, mét vuông đọc là square meter, mét khối là cubic meter. Hectare thì có hai cách đọc, bạn có thể đọc là hectare hoặc là hectare. Tiếp nha, inch đọc là inch, thước là yard, dặm là mile và mẫu là acre. Còn đơn vị nào bạn chưa biết thì hãy comment ở bên dưới để chúng mình có thể giải đáp trong video tiếp theo nhé. Bye! Đó, vừa rồi thì mình đã vừa điểm qua với các bạn rất là nhiều những cái thứ hay ho mà các bạn có thể tìm thấy ở trên kênh TikTok của IELTS FACE-OFF. Và nếu như mà các em admin ở nhà nhận ra là anh đã cài TikTok trở lại rồi, mình không có xài TikTok đâu, nhưng mà tự nhiên bây giờ thấy mọi người cũng xài TikTok cũng nhiều á, cho nên là mình cũng đã xài TikTok và cũng tìm hiểu xem là mọi người làm gì thì thấy nó cũng hay, đúng không? Và không chỉ lướt TikTok mà mình cũng học được nhiều thứ thì cũng hay đó. Rồi, và hy vọng là các bạn cũng sẽ thích rất là nhiều những cái chuyên mục của IELTS FACE-OFF. Sau khi mà mình quay trở lại thì chúng ta sẽ tiếp tục chương trình cùng với phần tiếp theo, một cái full show mà chắc chắn các bạn sẽ đang chờ đợi. Now it's time to study IELTS. Rồi, chào đón các bạn đang quay trở lại cùng với Now It's Time to Study IELTS, là một khung giờ học tiếng Anh cùng với nhau khi mà xem lại những chương trình, học được những cái chủ điểm tiếng Anh, chủ điểm về tiếng Anh và chủ điểm về IELTS nữa. Đồng thời cũng được lắng nghe những câu chuyện truyền cảm hứng và được cười xỉu luôn. Không biết tùy lúc, vì chương trình trực tiếp mà không biết là chừng nào sẽ có tình huống cười xỉu. Thôi cứ chờ vậy. Nhiều khi có nhiều bữa mình không mặn nổi, phải đi tắm sao cho nó mặn. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ cùng đến với phần tiếp theo. Chúng ta sẽ cùng theo dõi như các bạn đang thấy ở đây. Đó chính là tập 8 IELTS. Và ở tập 8 IELTS này thì chúng ta có thể thấy là đây là một cái tập mà đầu tiên 8 IELTS lên sóng luôn. Trường quay mới, tất cả mọi thứ mới. Phoebe thì cũng tràn đầy năng lượng khi mà bắt đầu. Đây thực ra là tập đầu tiên, nhưng mà tụi mình có một tập pilot nữa. Và ở cái tập pilot đó thì đã phát sóng vào 20 tháng 11 năm 2015 đó. Và đây là tập phát sóng vào dịp cuối năm, là tập đầu tiên. Và lý do tại sao nó đặc biệt với mình, bởi vì đó là tập mà đem đến nhân vật khách mời Khánh Vy, lúc đó vẫn còn là một cô bé học lớp 12. Và bây giờ sau khi mà nhìn lại nhiều năm thì tụi mình vẫn nghĩ là cái điểm khởi đầu của 8 IELTS show cũng là Khánh Vy, và cũng là một cái hành trình mới của Khánh Vy với nhiều những cái khám phá mới ở trong lĩnh vực mà bạn rất là thích, đó chính là truyền hình. Chúng ta hãy cùng theo dõi cái hành trình đó ở trong cái full show của 8 IELTS tập đầu tiên. Và tập mình luôn luôn nghĩ là một tập hay, rất là hay, dù là bao nhiêu mùa đã đi qua rồi. Chúng sẽ cùng đến với 8 IELTS. Water is just something that we all love. Thank you. And of course, I also love to exercise, but more on what I love later, because now. Chúng ta xem full luôn nha mọi người. Nào, bắt đầu. Hey there, welcome to 8 IELTS, the first ever educational IELTS show right here in Vietnam, broadcast on no other than VTV7, the first and modern, or not the first, but actually the first modern educational channel right here in the country. And of course, I'll tell you a little bit about the show. 8 IELTS has 20 episodes in the first season, and we are not a teaching show, guys. We are a show where we will want to inspire you to want to learn English. And we do this with multiple games, with talks, with people and celebrities coming onto our show and basically performing the IELTS or talking about their own experiences. So it's going to be a great show, guys. So follow us definitely. I'm Phoebe Tran, the host of the show, and I'll tell you a little bit about myself. I love to drink water. You know, water is just something that we all love. Thank you. And of course, I also love to exercise. But more on what I love later, because now it's time for the first episode on hobbies. Check out our studio. Last piece for the 8 IELTS studio. Up and woo.
Finally, we're done with the 8IELTS studio. Hey guys, welcome to the new 8IELTS studio. And I'm going to introduce you to a little bit of the show, okay? So this area, this beautiful, beautiful area, is basically where all the show happens and all the fun activities will happen. This, on the other hand, is the 8IELTS stage where we get a chance to talk to some amazing people in the 8IELTS or celebrities industry scene. And of course, this is also where the intimate, the fun conversations, as well as some of the unique activities will occur. So of course, tune in to us because you'll have a chance to learn something about the IELTS, but you'll also have a chance to listen to some really good stories. And of course, no stage and no show is complete without the guest. So this week, our first guest. Who better to have in our studio today than this girl, Khánh Vy, right? Thank you for having me. Okay, so I had to ask you one thing because we have known from everybody, and you know our crew member has told us that you know 7 languages. That is crazy for a high school Okay, student. so let me say this. Actually, in real life, I learned 3 languages: English, Korean, and Chinese. Okay, so the other 4 languages, like I just imitate their pronunciation, the way the native speakers speak, and I just wanted to bring fun to people. Yeah. So you also seem like a very bubbly girl. You know, you smile a lot and your eyes just glitter. I love that about you. Thank you. But do you ever have any difficulties being known as the girl who can speak, 7 languages? Well, actually, I don't have any obstacles or hurdles, difficulties. It's all fine. Like, I just got recognized more by the people on the street. And my life still remains unchanged. And I'm still a girl who goes to school daily and have friends. And yeah, actually, it's really great. And you mentioned something that I think a lot of our audience will love to hear, and I'm sure you guys are dying to ask the question, Okay. is that when you learn a language, it's not just about the grammar, Okay. it's not just about the writing, but Okay. it's also about how you speak the language. And the more you can sound like a native speaker and speak fluently, Okay. the better. And do you agree? And how do you manage to become so fluent? Because talking to you now, you're extremely fluent. So actually, when I was about 4 or 5 years old, I already had an early approach to foreign films, movies, music from America, England, English-speaking countries in general, Korea, China, other Asian countries. And since then, I've had a huge passion for foreign languages, and it turned me onto the fact that I could really pursue languages as a hobby. I remember one quote by Nelson Mandela is that, if you speak to a man in a language that he understands, that goes to his head, but if you speak to him in his language, that goes to his heart. And it just makes me feel love language more on a daily basis, and that's how I started. You mentioned Nelson Mandela. Actually, I had a chance to meet Nelson Mandela. Oh, really? That's really great. When I was 8 years old. Oh Yeah. my gosh. I actually held a maple leaf for him to welcome him into Oh the my country. gosh. Yeah, and I remember one thing he wished us back in the day. He said that you can be whatever you want, but make sure that you're able to tell people what you think. Wow, and make it's sure so inspiring. Yeah, to tell people what you I want. really love him. Yes, absolutely. So let's talk a little bit about hobbies, since we're on the topic of hobbies today. What do you love to do in your free time? In my free time, well, I have a lot of favorite things to do. Like, actually, I had an opportunity to work on television, and that is how I love being an MC, hosting on the stage, and yeah, standing in front of the camera. And I also like, playing piano. I have been playing piano since I was about 6 years old, and writing songs, but not really good at that. Rapping, I know a little bit rapping. Okay, girl, you gotta show me how you rap, because it's something I've not seen many people say, especially Really? girls that are as pretty and demure as you are. So you gotta show me how you rap. Well, honestly, I'm not really good at rap, but I'll try. I'll try my best. So let's start rapping. Okay. So there's a song called Can't Hold This by Mark Moore Ooh. featuring Ron Lewis. I love It's the number that. 1 on Billboard USA. Yes. I'm so excited to show you guys, even though there may be some flaws, but hope you guys enjoy it. All right, stand up. Okay, stand up. Just stand up with me. Okay. Let's go. I'm not really sure if I can handle this, but okay.
You go, girl. I have faith in you. Oh, feeling with the music. Picture the map, get what is, what does, what is, what isn't. Looking for a better way to reach the star. You think that thing you really want to give it get up. Took shop, hands to walk, you live it humble, live it cautious, somewhere between let rock your cause it's good again. No, you can't copy up that. Moonwalking, this here is a party. My past has been on Broadway, and we did it real with grown music. I shed my skin and put my bones into everything I record so wet. And yet I'm all let the stage light go and shine on down. Got the ball, burger, soup, getting a twinkle and my style. Money, stay my crap, to stick around for this pounds, but I do that to pass the torch and put on for my time. Trust me on my INDEPENDENT shit hustler, chasing dreams since I was 14 with the 4-track blasting, halfway across the city with the backpack, fat cat crushing. Labels out here now they can't tell me nothing. We give that to the people spread it across the country. Labels out here now they can't tell me nothing. We give that to the people spread it across the country. Woohoo! Oh, thank you so much. You're good. You're High good. five. Thank you. It's really a little bit embarrassing, but With all the hobbies that you have, you know, all the things that you love to do, do you like girly things? yes, of course, I'm a girl. What are some of your girly hobbies? Girly hobbies, like I like I'm really into makeup stuff. Even though I'm really not good at this, but I just like searching on the internet and watching many YouTube from beauty vloggers or kind of things like that. And I really love cooking. I'm not really sure if cooking is a girly thing or a manly thing, but yeah, I love cooking. Oh, wow. Really? You're such a colorful girl. You Oh, have so thank many you so things much. going on for Thank you. you. You do a lot of things and Yeah. everything, and I think nothing is complete Yeah. without a little challenge at the 8IELTS show. Okay. Because I think you'll be able to deal with it completely well. Oh, really? Since you have so many things, you're so multi-talented. Oh. So are you up for the next 8IELTS challenge with us? Yeah, I'm so excited, but I'm a little bit nervous. I don't know if I can handle this role. Don't worry, I'm there for you when you need me. Okay, thank Okay. you so much, Phoebe. Let's go. Okay. 8IELTS challenge. Next on 8IELTS, our guest Khánh Vy will participate in the interesting challenges to test her IELTS skill and also on the tips needed for an IELTS exam preparation. Will she make it or not? We will find out soon. IELTS Marathon, come next. You're back, everyone, with me on the 8IELTS, and this is the 8IELTS challenge. This is the IELTS Marathon. With the first challenge, you have to look for 3 items: the passports, the key, the confirmation letter. After that, you have to be ready for a perfect photo shoot. Then perfect fingerprints. Moving on, series of challenges will be ready for you at the monitor. And the last and surely the hardest one, you will have to hide away from the spotlight, collecting 6 characters, then form a word. The IELTS Marathon is ready right now. And with me right here is Khánh Vy. You've seen her before, and she's going to participate. Are you excited for this challenge? I'm super, super excited for this challenge, and I do hope that I will do it well. You do hope that you do it well. And of course, what's one of the things that you think is the key to winning this marathon challenge? I think that I just need to be confident and try my best. All right, so are you ready? Okay, I'm ready. Get set, go. Close your eyes. Okay. Khánh Vy, open your eyes. Okay. And you now need to find 3 things Whoa. from that mess in our devil's mess. Okay. You know what you're looking for? Passport. Keys Keys. and registration envelope. Okay. Good luck. Can I wear glasses? Of course. I'm short-sighted, so it's really hard for me to Of look course. at this with the glasses. Okay, so passport. Oh my gosh, that's really... You gotta be faster than that, honey. Okay.
If you were at home, audience, where would you look first? Where? This one. Confirmation letter. Ding ding! Okay. First confirmation letter done. Key and passport, right? Key and passport. Oh, key. Key, done. Key. One more One item. more thing. One more item. Under table. Oh my gosh! It's on the table in his passport. Woohoo! You found it! so Congratulations! All right, you're now onto your second challenge. It's the Okay. fingerprint and photo booth challenge. And of course, you gotta do it as fast as you can. Take the perfect picture for the IELTS. So off you go to your photo booth. Okay. Okay. Oh. It's too hard. Wow, that's fast. That's fast. Let's see if it's still okay. Let's check it. Okay. Is it okay? It's still not okay. It's still not I okay. still see too much of your thigh. Too Oh. much of your thigh. You don't want the examiners to be looking at your thighs. No. You want them to be looking at your face. Oh. One more Chair. time. Just go down. There you go. Okay. Perfect. Yes. Go to your next, the fingerprint challenge. Make sure you get all 10 fingers printed, not just 10 fingers from one hand, but from both hands. There you go. Okay. There you go. Perfect. Yeah. I'm On done. to the next challenge. Wear it and have a seat because you're going on to the next few challenges, which is the key to the 8IELTS Marathon. All right, the first challenge is going to be the headphone challenge, where you will listen to a number of cues and you are going to have a couple of words to Okay. basically fill in the blank, okay? Oh. Are you ready to listen? Pond. Visual play where seating. Okay, Group B, your turn. Does everyone have a copy of the plan? Oh, great. Okay. We'll all be meeting in the car park. That's on the bottom of the plan. See? Now, if you've been assigned to the vegetable beds, to get there, you go out of the car park and go up the footpath until you reach the circle of trees. There they are, in the middle of the plan. And you see that the footpath goes all the way around them. Well, on the left-hand side of that circular footpath, there's a short track which takes you directly to the vegetable beds. You can see a bamboo fence marked just above them. All right? Okay, if you're helping out with the beehives, pay attention. Look again at the circle of trees in the middle of the plan and the footpath that goes around them. On the right side of that circle, you can see that the footpath goes off in an easterly direction, heading towards the right-hand side of the plan. And then the path splits into two, and you can either go up or down. We have a D. Is that correct, everyone? That is absolutely correct. Next, you have the answer sheet challenge, where you will have to basically find one mistake. Either you pick the first one or the second one. The first one. All right, so where is the mistake? Number 2. Number 2. Is that correct? It is not correct. Really. Description. Number 8. And is that correct, everybody? You're absolutely correct. You're on to the next challenge. It is going to be the reading challenge. Now what you gotta do is you gotta read this section out loud, and then you have to answer the question. So Okay. please read it out loud. We are constantly required to process a wide range of information to make decisions. And sometimes these decisions are trivial, such as what marmalade to buy. At other times, the stakes are higher, such as deciding which symptoms to report to the doctor. However, the fact that we're accustomed to processing large amounts of information does not mean
that we are better at it. Chapters in Simon's 29. Our sensory and cognitive systems have systematic ways of failing of which we are often, perhaps blissfully, unaware. All right, so pick 1 or 2 or 3 and answer yes, no, or not applicable. Number 1, not given. Number 1, not given. What is number 1? Doctors make decisions according to the symptoms that a patient describes. Is that correct? That is absolutely correct. You're on to the next one. So this is basically the paraphrase challenge where you pick a word from here and find its synonym. Percentage. What is a synonym for percentage? Proportion. Proportion. Would you agree with that? Okay, you would agree with 2 more. proportion. Find 2 more words. People. People. Human. Human. The chart. Chart. Table. Table. Absolutely correct. You are on to the next challenge. And it's the pronunciation challenge. Are you ready to read this verse? I'm ready. All right, go for it. Pronunciation challenge. Dearest creature in creation, study English pronunciation. I will teach you in my verse. Sounds like corpse, cops, horse, and worse. Voice recognition, what do you think? Voice recognition has finally agreed to let you on. Perfect. All right, now that we're done with Khánh Vy on her pronunciation challenge, she's going to tune in next to our Sneak of Shame challenge. So stay tuned for her Sneak of Shame. But the game is not over yet. The final challenge will really be a challenge for get ready for Sneak of Shame. Now. V, are you ready Okay. for the Sneak of Shame? Okay, I'm ready for the sneak of shame. All right, start now. Oh, Make sure you don't get into the light. Oh, this girl's lucky. The light is treating her very well today. All right, but yes, now you have your 6 letters. So what is the word? what is Ted? So Oh, you- there. there's a T, R. there is an R, EA. there is an E, there is an A. Is a DAV? No. Try arranging, try something that starts with, normally when there's a V, V's don't appear very often. What does V normally go with? You have a vert, what is the vert? And you have an A and you have a D. Vertat note? Marketing, commercials, Oh my gosh. CF, billboards, flyers. Advert. Oh So my gosh. advert is the answer to the Sneak of Shame this time. All right, now our light is up, and of course, now that you've got advert, what is the one thing that you think is the most strongest points if you have to advertise about yourself? Advertise. Maybe I'm confident. And I'm quite sociable. You're confident and quite sociable. I think Okay. those are great qualities to have. And I'm glad that you already have them because as a woman, you know, we always should be able to develop our confidence and be who we are and be strong Yeah, as who we thank are. you so much. It's such an inspiration. You've probably listened to our show and you've seen our show and you know idioms of the week, correct? Idioms of the week? Yes. Okay. Would you want to introduce the idioms of the week section with me I'd love to our audience? All right? Okay. Camera's yours. Take it away. Okay, so there's gonna be an idioms of the week section, so please don't go away, stay tuned, and we'll be right back. That was awesome. So idioms of the week section coming up next. Don't go away. You're back with me on the 8IELTS show, and who better to have in our studio to basically tell you about some expert IELTS tips. We have the expert IELTS person right here with us today, and his name is Oliver Holmes. Very nice to meet you. Thank Hi. you for coming. I heard that you've been in the IELTS industry for over 10 years, for almost 10 years. Is that true?
Yes, although I wouldn't like to call it an industry. It sounds like we're making robots. Yeah, I've been teaching for about 10 years all around the world, but I've settled in Vietnam because it's such a beautiful country. That's amazing. Today's topic for the 8IELTS show is actually on hobbies. And to talk about hobbies, I'd like to introduce a celebrity whose hobby is to travel. She's one of the supermodels and an uprising host right here in Vietnam. And she's going to basically go through the IELTS speaking test. And you want to see how she performs? Great, yeah. Let's have a look at how she performs. Hello. Thank you. Good afternoon. How are you? I'm good. Good afternoon. May I see your ID? Yes, here. It's a bit ugly, so. Okay, that's fine. So we're going to start speaking part one by talking about travel today. So do you travel a lot? What countries have you been to, and which one was your favorite? Okay, yes, I do travel quite often according to my job, and I've been to a few countries such as Singapore, Malaysia, Cambodia, Thailand, Japan, France, Switzerland, Spain, and my most favorite one is Japan. Obviously, it must be Japan. Well, I can spend the whole day talking about Japan, but I know that I'm not going to have the whole day here. So Japan, you cannot just discover Japan in just a few days that I did, but everything in Japan is great. The food is amazing, the people are so sweet, the culture is great. So yeah, Japan. And which countries would you like to visit in the future? I think would be America. Before, I never thought that I would like to travel to America because I used to think that America has no culture at all. But yeah, I have a few friends that stay in America, and they actually tell me that America has a little bit of everything. So I can see Europe, I can see Asia, I can see Africa there. And it's just so big that I can discover every single thing by traveling from county to county, from city to city. So yeah, definitely America. And do you think that your hometown is a good place for a holiday? And what would you recommend for tourists to do there? I'm sure that you will agree with me that every destination has a hidden charm that if we look for it, we will find it. So my hometown is Hanoi, the central city of Vietnam. So I believe that it is a must-see city that each tourist should come. Every year, actually, we greet a lot of tourists coming to Hanoi to visit, and there's just so many things to do in Hanoi. You can just spend a lazy afternoon, for example, in this weather, doing nothing but looking at the lake, enjoying a cup of coffee, come to the old street, get some street sold in the street, some food sold in the street, or just, go see the museums, go see all the exhibitions. Okay, so we're going to move on to speaking part two now. Yeah. So I'm going to give you a topic, and I'd like you to talk about it for 1 to 2 minutes. Okay. Before you talk, you'll have 1 minute to think about what you're going to say, and you can make some notes if you wish. Do you understand? Okay. Okay, so here is some paper and a pencil, and here is your topic. Okay. So you have 1 minute to prepare. So your minute is up. You have 2 minutes to speak. I will tell you when your time is up. Please begin. Wow, okay. So one of the longest trip that I had was in Italy. Actually, I went to Sicily for work, and nothing would happen if I just stayed there for a week just to work and come back to Vietnam after finishing working. But the point is, when I took the flight back to Vietnam, I had to stop in Rome. So from Rome, I have to fly to Doha, from Doha to Vietnam, etc. But the point is, my manager booked a flight that acquired me only 2 hours of layover in Rome. How can I do that, 2 hours in Rome, and I had to take off my luggage, recheck in my luggage for the international flight, and then obviously I missed the flight. So I had to stay in Rome for a week without knowing anybody. I was totally alone. But fortunately, I ran into a Thai guy who was at my age at that time, and he helped me a lot, showing me around, finding me a hostel to stay, and even asked his mom to give me a tour.
And finally, I had an amazing time in Rome, seeing all the historical areas. And I had an amazing friend. It was actually a very great experience out of a bad luck of missing my flight. Okay, so we've been talking in part 1 and part 2 about travel and journeys, and in Okay. part 3 of the test we're going to carry on talking about travel. What are the advantages and disadvantages of taking a year off to travel? Well, a lot of people right now, especially young students, are taking a year off from their school, or even some people who are already working and they still take a year off from their career to go traveling. To me, we can see a lot of advantages, like, yeah, well, see, you have the whole year, right? So that you can plan, so that you can go anywhere that you want to, and you have so much time that you can slowly spend it in the country that you are in, for example. And you can learn a lot, you can see a lot. Some people can even find new chances in work or new ideas in studying. But what I see as the disadvantages is you actually are losing a year out of your studying or your career. So you are actually facing the risk of being replaced by somebody else. So, and also, you know, taking a year of doing nothing but just enjoying and seeing and talking and eating, and having fun, also means that you might forget everything that you try to get in the previous years, and also especially in your professionalism. Who knows, you know? So if you were me, I would not take a year off just for traveling. I would make a gap. For example, if I need to come to Japan to work, I would extend my stay for a few more days or even 1-2 weeks just to explore the country and then come back to my normal life. Thank you very much. That's the end of the speaking test. That was quite, you know, a lot of answers that she provided. So one of the things that I want to hear from you is, one of the things that I witnessed from Phương Mai, who's a supermodel, is she was very animated. You know, she made jokes, she expressed her opinions very clearly, and some of them are quite strong opinions. Some of them are maybe not so politically correct. So what is your view on that? Should contestants be doing the same thing? Absolutely. I love her enthusiasm when she speaks. I love the stress and the emphasis that she uses throughout her talk. So what were some of the vocabulary that she used that you thought was very good? Well, generally throughout, I thought that she managed to use vocabulary which would address all of the things she was talking about. She makes very, very rare mistakes with her vocabulary, and she uses an excellent range, and I would encourage people to follow her model. Yeah. What were some of the things that she mentioned that you thought was very, very good, that you enjoyed, if you were, you know, on the examiner's side of the table? To be honest, all of it. What I really liked about the way that she spoke was that she just seemed enthusiastic about everything. I think one of the most important things that people can do is to avoid sounding like a robot. So, and she certainly doesn't sound robotic at any point. Right, let's see what she felt about her test. So Phương Mai? Well, in fluency and accuracy, confidence, I think I have. So I think my performance is not bad, was not bad, so. All right, girl, if you were to do one thing differently, what would you do differently? I think I would speak slowlier, because my problem is I speak too quickly, and I'm afraid that the examiner and also the voice recorder, they have a voice recorder, couldn't record everything that I say. So what if, I miss a word, or I use the wrong word, or, whatever. So, yeah, if I can change one thing, I would tell myself that get ready well and be slow. And how many points do you think you got on that performance? I give myself the highest score because of my confidence. The highest score. So do you think it's possible for her to achieve the highest score? I think with a little bit of work, yes. She's already going to be getting a very high score. And I would recommend that people do copy her enthusiasm, her word stress, her emphasis, her variety of relative clauses, conditionals, and just the general enthusiasm she brings to her
test is great. So I wouldn't say quite the highest. I can hear a few little mistakes in terms of fluency and coherency. So give us about 5 words, 4 to 5 words that a student should remember for this section. Okay. Well, in terms of adverbs of frequency, one of the more idiomatic expressions, unusual pieces of vocabulary is once in a blue moon. Although it's a little bit of a cliche, I think all idioms are cliches. So yeah, I'd recommend that people use it. Also, we could use an expression like talking about when you're a child, talking about your hobbies when you're a child. You could say, when I was knee-high to a grasshopper. What do you think about people saying a lot of likes? I know for people who've gone to America or for people who have had some type of American education, they like to add likes into a lot of their sentences. So for example, I I mean, that kind of stuff. Yeah, so what do you think? What's your view on these types of expressions? Okay, to me it sounds very, very informal. There wouldn't be any penalty for using that kind of informal language in the exam, but my parents would hate it. I would try to avoid using this like because it might just be irritating in conversation in later life. And another thing I would recommend people avoid is using inflections upwards to make a question out of a statement. Absolutely. Thank you so much for all of your advice. All right, Oliver, I'm a massive, massive fan of all of your advice, and I'm sure our audience is also massive fans. And of course, coming to that, we will go to the next section because you've heard Oliver speak, you've heard all of his tips, but we are going to consolidate a lot of the tips for you in the next section, and it's called the tips, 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 and tips section. You're gonna love it, so stay tuned, glued to your screen. So when it comes to topic sentences for the writing section, it's very important, I assume. Yeah, absolutely. What is considered a good topic sentence? Well, first of all, regarding the importance of a topic sentence, every paragraph in an essay should have a very, very clear idea, central idea. So a topic sentence should really encapsulate or give the reader the main idea of what they're going to encounter in the rest of the paragraph. All right, so you've heard the advice from Oliver, and we're coming to the next section where we will actually introduce to you this guy called Việt Anh. We've scoured the internet, our Facebook pages, and we asked you to send to us your speaking videos. And he sent it to us, and we think he speaks it very well, and he demonstrates the IELTS speaking test very well. Let's take a look at Việt Anh's work right now. Stay tuned. What to do in my free time? I get that question a lot. Sometimes I glue myself to the TV. Sometimes I dance. But when it comes to something I always yearn to do, painting I would say. And by painting, I mean putting color on the world. Yeah, putting color on the world. When I was a kid, my mom and dad worked very late, so most of the time I play on my own. I started picking up on painting. Sometimes my sister joined me, but being alone should me better. At first, I tried painting the old corner in the garden where no one can see me and yell at me. But I got caught by my parents. I think I would be grounded, but they loved my idea and let me continue. I'm not a type of spontaneous person. I don't follow plans. Anything funny pop up in my mind can be put on the world.
Every time I paint, I feel amazing. Each time I can relax after a hard-working day. Well, I'm not an artist, and I think I never will be. But I still enjoy painting, and I think I will never stop. What a character. What a character. It feels to me a little bit as if he was speaking, he was reading a poem. What a character. I understand why we picked that performance. He seems very lovely. He seems very lovely. What did you think about that performance in terms of vocabulary and delivery? I love his enthusiasm, but I think maybe he could be a bit more enthusiastic when he's talking about it. In terms of fluency and coherency, I think he continues speaking. You know, I'm very pleased to hear him continue speaking about the topic. Sometimes the development is not entirely clear, or it's not exactly what a native speaker might say, like, I love painting so I can paint my wall. It doesn't sound quite right. Perhaps I've got a massive passion for painting, and it's been brilliant because I've been able to use that to redecorate my house. In terms of the vocabulary, he's definitely using enough vocabulary to, you know, answer the topic, but I can't hear many idioms there, and I'd really like to hear some idioms, perhaps like some of the adverbs of frequency, like once in a blue moon. Exactly. Like I get a chance to redecorate my house once in a blue moon, so I've loved this opportunity. In terms of the grammar, I noticed some of the sentences were a little bit short. He did use one relative clause, I think, but I'd perhaps like to hear a wider range of relative clauses, like the person who taught me to paint, the place where I like to paint, the time when I started painting, and maybe also some conditionals, like if I get an opportunity, I'd love to help paint my friend's house. To basically increase the complexity of his sentences. Yeah, absolutely, and that's something that I think all of your viewers should think about. All right, thank you so much, Oliver, for joining us today. Thank you. It's so much fun hanging out with you. And I think before we end the show, let us summarize basically the main points. So why don't I say one point that I got from you, and then you can say in one point, and then we can just summarize everything up into 4 main points. Is that okay? Yeah, sure. All right. Guys, so Phoebe's first point that Phoebe got from Oliver is number 1. Remember to write your topic sentences for every paragraph that you do write in a writing example. What's the second one? I would say, in terms of the topic sentence, it's also a good idea to have a very clear idea at the beginning of your essay in the introduction. So make sure that you have a clear idea throughout your essay. Next one, once in a blue moon. Remember that phrase and use it often. But not just once in a blue moon. Also use a variety of different idioms, idiomatic language, unusual language, and also remember to really stress those words when you're using adverbs of frequency, for example, like I always do this, I sometimes do that. Absolutely, absolutely. Okay, thanks so much for coming here this time to play. It's been wonderful, and thank you for all the advice. Thank you so much. High five. Thank you. All right, guys, remember 8IELTS is an interactive show. We have many, many mediums where you can talk to us. Visit our Facebook page. All the videos will be uploaded there. Our Facebook page is also a medium where you can voice your concerns, your burning questions to have them answered directly on the show. And of course, don't ever forget to take videos, because those are the videos that can potentially appear on our Voice of the Week section. Remember, use your iPad, use your iPhone, use the video camera, post those videos, let us know, and you might be one of those people. That's it for now. Take care, and we'll see you next time. Bye-bye. Congratulations! You've made it through the first episode of 8IELTS. Did you enjoy your time? Because I totally did, and you know why? It's because I was able to talk to so many interesting people on the show, and at the same time get some very useful IELTS tips that I would definitely use for myself. So if you're one of those people that is studying for the IELTS, you want something fun towards that run for the perfect score, definitely tune in with us, because you'll have not only tips, you'll have not only knowledge, but also interesting stories that will keep you on your feet. So definitely tune in every Saturday with 8IELTS with me. And of course, for now, goodbye. Ciao, ciao, ciao. I'll see you next time.
Hey guys, I know there's a very, very good MC today, Khánh Vy. She's so good, and I hope you guys support her as much as you can. But definitely don't forget to support me and 8IELTS because I love you very much. Alright, so tune in with me every week. Love you. Nói gì mà nói nhiều tiếng Anh thế? Chẳng hiểu là cái chương trình gì. Toàn tiếng Anh, tiếng Việt thì không nói. Mà kể ra giỏi tiếng Anh một tí thì cũng tốt. Người ta nói gì mình còn biết mà nói lại. Oh, where are you going? Where are you going? Stop. Ông là I'm ai? here to help you. Ông là ai rồi? I am Ông nói được tiếng Việt không? IELTS God. God là gì? Là Thánh IELTS. Nói được tiếng Việt sao ông không nói từ đầu? Đương nhiên rồi. Phải thể hiện một tí chứ. Muốn học tiếng Anh giỏi đúng không? Vâng ạ. Cầm lấy quyển sách này mà học đi. Quyển này là quyển gì hả Thánh? Mỗi ngày học một bài. Cuối cùng sẽ được nói giỏi như ta nghe chưa? Thật là Thánh? Chắc Có được chắn 8 rồi. điểm hay không hả Thánh? Chắc chắn là 8 điểm rồi. Thế à? Ôi thế con cảm ơn Thánh nhá, con về con sẽ học hành chăm chỉ. Con chào Thánh. Now it's time to study IELTS. Các bạn thân mến, chúng ta đang quay trở lại cùng với Now It's Time to Study IELTS. Và đúng là cái này nó gọi là cái cảm giác rất là nostalgic, tức là một cảm giác nostalgic là một cái từ kiểu như là chỉ kiểu nhớ nhà đó mọi người. Thực sự là cái cảm giác này rất là lâu mới quay trở lại, cũng đã 6 năm rồi mình làm chương trình IELTS. Khi mà mình quay lại Việt Nam, mình làm chương trình IELTS này, nó tên là 8IELTS. Và lúc nãy thì một bạn admin cũng đã có một cái khảo sát trên màn hình, như các bạn đã nhìn thấy, là bạn theo dõi IELTS FACE-OFF từ mùa 1 đến mùa 2, hay là mùa 3 đến mùa 4, hay là mùa 5 đến mùa 7, hay là mùa 8 đến mùa 9. Thì cái tỷ lệ của những bạn khán giả mới đến 41%, nhưng mà chúng ta vẫn có những cái tỷ lệ khán giả rất là trung thành với chương trình là 32%. Thực sự là rất ấm áp, rất là ý nghĩa khi mà được chứng kiến cô Khánh Vy ngày xưa khi còn chưa làm MC. Cô dễ thương, vẫn rất là nhiều năng lượng. Trời ơi, tôi thấy là ai cũng có một idol. Lúc nãy bạn Sơn Serious, bạn vào bạn comment là idol, em idol chị Vy. Sơn ai cũng idol hết. Và mình cũng nhận ra là cũng có những người mà là fan của IFO từ mùa đầu tiên và bây giờ thành co-producer luôn, là Thanh Vân chẳng hạn. Và các bạn đó vẫn vào xem một cách rất là hồn nhiên, không chỉ là admin đâu. Bởi vì là thực ra những bạn mà là fan của IFO đều biết rõ là Vân và Vân Minh và Sơn Serious là các bạn producer truyền thông rất là nổi tiếng của show. Cho nên là các bạn comment không biết. Nhưng mà nhiều khi ví dụ như là vừa trong vai trò của một admin comment, nhưng mà lại đóng vai trò của chính bản thân mình để kể chuyện, để nói những cảm xúc của các bạn đó, thì cũng là một hành trình rất là thú vị. Cá nhân mình nghĩ như vậy. Và đó cũng là lý do tại sao mà khi mà có rất là nhiều người bạn hỏi là sao bao nhiêu năm trôi qua vẫn cứ làm IELTS vậy. Bởi vì nó là cái hành trình không chỉ có quả ngọt, mà nó còn có những cái thứ rất là ý nghĩa và quý báu á, khi mà mình nhìn thấy sự gắn bó ở trong các bạn. Thì đó là một trong những cái cảm xúc mà mình nghĩ là cảm xúc lớn nhất để mình có được. Cảm ơn tất cả các bạn fan đã luôn luôn dành cái tình cảm ủng hộ cho chương trình. Và hy vọng là sắp tới trong tương lai thì tụi mình sẽ có một cái tour đi khắp Việt Nam để được gặp các bạn, để được nghe các bạn thích cái gì nhiều nhất, để được tổ chức những cái hoạt động để cho các bạn có thể tiếp cận với tiếng Anh, tiếp cận với ngoại ngữ, đặc biệt là những cái bạn mà đến từ những cái tỉnh lẻ, không có cái cơ hội để có thể gặp gỡ các cái giáo viên bản ngữ hoặc là những cái chương trình, những cái lộ trình, thì tụi mình sẽ làm toàn bộ những cái đó. Lúc nãy thì có một bạn hỏi là
chương trình có cái trang web để có thể test cái score của các bạn để chuẩn bị cho các bạn biết là các bạn học cái gì hay không. Có đó, tụi mình đang có một cái dự án rất là đặc biệt và thú vị như vậy, và cũng đang dần dần thành hình rồi, cho nên là các bạn hãy chờ đợi tụi mình nha, chắc sẽ có sớm trong năm nay thôi. Thì các bạn sẽ có một platform từ A to Z khi mà các bạn tiếp cận với IELTS hoặc là tiếng Anh. Mình đo cái trình độ, sau đó là mình sẽ biết được là mình sẽ cần học bao nhiêu giờ, rồi có cả một cái bảng top score là những cái bạn nào mà học nhiều giờ nhất và chăm chỉ nhất, cơ hội dành cho tất cả mọi người, và chúng ta sẽ có những cái thứ rất là đặc biệt, cùng học và cùng khám phá những cái hành trình bản thân của mình nè, rồi mình sẽ có được học bổng nữa nếu như bạn ở trong top. Đó, thì đó là cái lộ trình trong tương lai. Hy vọng rằng các bạn sẽ bền chí để theo chân tụi mình và sẽ có được thêm nhiều những kiến thức mới mỗi ngày. Còn bây giờ thì ở phần tiếp theo, ngày hôm qua có một bạn hỏi về dạng bài multiple choice ở trong bài thi reading, thì hôm nay trả lời luôn nè. Chúng ta sẽ có một cái dạng bài multiple choice được giải đáp ở trong phần IELTS Master. Chỉ có 5 phút thôi mà các bạn sẽ có những cái thứ cần thiết các bạn cần tìm hiểu. Nào, chúng ta tiếp tục nha. Và bây giờ chúng ta cùng nhìn lại câu hỏi phần listening mà chúng ta đã gặp trong IELTS Marathon tuần vừa rồi. Hi, great to see you. I'm Jody, and I'll be looking after both of you for the first month you're working here at the Amersham Theatre. I'll tell you something about the theatre now, then take you to meet two of the other staff. It's an old building, and it's been modernized several times. In fact, you can see we're carrying out a major refurbishment at the moment. The interior has just been repainted, and we're about to start on the exterior of the building. That'll be a big job. The work's running over budget, so we've had to postpone installing an elevator. I hope you're happy running up and down stairs. When the theatre was built, people were generally slimmer and shorter than now, and the seats were very close together. We've replaced them with larger seats with more legroom. This means fewer seats in total, but we've taken the opportunity to install seats that can easily be moved to create different acting spaces. We've also turned a few storerooms over to other purposes, like using them for meetings. As you all know, last week Thursday required 2 answers, but many of you only sent us 1 answer. So remember, always read the question carefully to then respond to it correctly. Như các bạn đã biết đấy, hầu hết các câu hỏi lựa chọn nhiều đáp án thì yêu cầu chúng ta lựa chọn chỉ duy nhất một đáp án thôi. Nhưng cũng có những bài người ta sẽ yêu cầu chúng ta lựa chọn 2 đáp án hoặc 3 đáp án. Vì vậy việc đầu tiên và vô cùng quan trọng là các bạn đừng để mất điểm với những câu hỏi yêu cầu chọn nhiều đáp án như thế này. When reading multiple choice questions, it's very important to note to be careful of time. Bản thân mình khi mà mới bắt đầu luyện thi IELTS, mình gặp rất nhiều trở ngại với câu hỏi multiple choice, các câu hỏi lựa chọn nhiều đáp án. Lý do là bởi vì mình thường không có đủ thời gian để đọc hết các đáp án, các lựa chọn cũng như câu hỏi, và đồng thời không thể nhớ hết được các từ khóa quan trọng để có thể lắng nghe trong bài nghe. So Thao, can you suggest some way with the students who have similar problems as me? So one thing to review is speed reading. So very important to note, when practicing speed reading, to skim through and underline key words that you can use as reference for the question as well as for your own answer. Gạch chân các từ khóa còn giúp cho mình nhanh chóng ghi nhớ lại khi mình nghe tới phần đó liên quan trong bài nghe. In your opinion, which words should we underline in the question? Với câu hỏi này, có lẽ mình sẽ ngay lập tức gạch chân từ changes and refurbishment. Câu hỏi muốn chúng ta lắng nghe về những thay đổi đã xảy ra sau quá trình cải tạo của rạp hát này. Với đáp án A thì chúng ta nên gạch chân từ room and different use. Với đáp án B, chúng ta sẽ lựa chọn từ different type and sitting. Đáp án C, elevator. Đáp án D, outside, repaired. Và đáp án cuối cùng, extra seats. Tuy nhiên các bạn sẽ để ý thấy một điều, khi có đáp án B và đáp án E cùng nói về seats and sitting. Vậy thì từ khóa ở đây sẽ là từ làm cho hai đáp án này trở nên khác biệt. Ví dụ như với đáp án B, chúng ta sẽ để ý từ different type, các loại ghế ngồi khác nhau hoặc loại ghế ngồi mới so với loại cũ. Trong khi với đáp án E, extra added, có thêm ghế được đưa thêm vào rạp hát. Vậy thì chúng ta sẽ để ý những điều này khi chúng ta nghe trong phần recording. Có một bạn thí sinh khi trả lời phần listening thì đã gửi cho mình câu hỏi như sau. Trong bài tập này, bạn ngay lập tức bị bối rối khi mà nhìn thấy từ refurbishment vì bạn không biết từ này nghĩa là gì. So Thao,
What can we do if we don't know a word in the question or in the answer choices? Well, first thing to remember is stay calm. Now, when you see or hear a difficult word, very important to note, it will be repeated in the question. So don't worry if you don't catch it the first time. Bây giờ chúng ta cùng nhìn lại phần nội dung của bài nghe. Hi, great to see you. I'm Jody, and I'll be looking after both of you for the first month you're working here at the Amersham Theatre. I'll tell you something about the theatre now, then take you to meet two of the other staff. It's an old building, and it's been modernized several times. In fact, you can see we're carrying out a major refurbishment at the moment. The interior has just been repainted, and we're about to start on the exterior of the building. That'll be a big job. The work's running over budget, so we've had to postpone installing an elevator. I hope you're happy running up and down stairs. When the theatre was built, people were generally slimmer and shorter than now, and the seats were very close together. We've replaced them with larger seats with more legroom. This means fewer seats in total, but we've taken the opportunity to install seats that can easily be moved to create different acting spaces. We've also turned a few storerooms over to other purposes, like using them for meetings. Các bạn có thể để ý ngay lập tức có từ refurbishment xuất hiện trước khi các câu hỏi, các đáp án được nhắc đến. Mình còn nhận thấy trong phần nội dung này có rất nhiều từ khác đã được diễn đạt lại bằng cách khác. Chúng ta có từ exterior, và từ này thì có nghĩa là outside. Hay các bạn có để ý thấy từ gì cùng nghĩa với từ different use không nhỉ? Other purposes, right? Vậy nếu chúng ta để ý về các từ đồng nghĩa, các cách diễn đạt tương đương, thì chúng ta có thể dễ dàng nắm được nội dung cũng như biết được là khi nào đáp án được nhắc tới. That's right. So keywords and paraphrases are important to remember, but don't rely on them too much when listening to the question and the answers. For example, you heard in the question, installing an elevator. Now, answer C might seem tempting, but it includes the word postpone. So you know answer C is not correct. Hoặc tương tự như câu C vừa rồi, ở câu D, the outside of the building has been repaired. Rõ ràng các bạn cũng có thể nghe thấy từ exterior, repaired. Nhưng câu này đầy đủ và hoàn chỉnh chúng ta được nghe là we're about to start on the exterior of the building. Và about to start có nghĩa là điều đó chưa xảy ra. Chính vì thế, đáp án D sẽ là đáp án không chính xác. As we mentioned earlier, B and E might look similar, but important to note, the words that go with the seats in the recordings are larger, more legroom, fewer seats. So E is an incorrect answer. Một đáp án nữa và chúng ta cũng sẽ lựa chọn đấy là đáp án A. Bởi vì trong phần nghe chúng ta sẽ nghe thấy turn a few storerooms over to other purposes, like using them for meetings. Vậy thì trong trường hợp này rõ ràng other purposes và different use là từ đồng nghĩa. Và vì lý do đó, A là đáp án chính xác. First off, read the question carefully. Always pay attention to the number of options in the multiple choice questions. Number 2, skim and underline the key words. Number 3, listen to both the key words and information that goes along with it. Attention to detail keeps you away from the traps IELTS listening questions have. Cùng với một cái phần tiếp theo mà mình cứ chờ đợi nãy giờ để giới thiệu với các bạn. Lý do là tại sao là bởi vì là hồi nãy khi mà mọi người nói về Khánh Vy là một talent khi mà làm MC á, thì mình cũng nói đúng là trong cái crew của mình đều là những cái talent khác nhau. Và mình tìm được một cái video này cũng rất là hay và sẽ chia sẻ cùng với các bạn ngay sau đây là cái talent mà hình như là cái này là Sơn Serious ghi hình ở trong hậu trường của IFO mùa 7. Mình sẽ cùng xem lại nha. Ta-da!
want me to do this IFO backstage challenge? Alright, can you like can you play the guitar according to the song Senorita? Hả? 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 Hi, Mr. Tung Dang, what are you doing? Playing the guitar, saving the world. Alright, this is IFO backstage challenge. I will say the name of the song and you have to play the guitar. Alright. Okay, first one, Senorita. Yeah. Okay, my heart will go up. Là bài gì nhỉ? Alright, lemon tree. Alright, this love. This love, Right, thank you very much, extraordinary. Bye. Do I get paid for this? Đúng không? Đúng rồi. Ăn su này. Leo cờ. Các bạn thấy chưa? Rõ ràng như là mình quảng cáo á, Tùng là một tài năng thực sự đúng không? Rất là dễ thương. Chúng ta thấy được rất là nhiều những cái giai điệu tuổi thơ của chúng ta cũng đã vang lên lại. Tí nữa tụi mình sẽ nghe lại một trong những cái giai điệu tuổi thơ đó. Còn bây giờ thì cái gì nữa đây? Hồi lên dò bài ông thầy cho quay số ngẫu nhiên với bật bài xổ số ám ảnh luôn. Thầy cũng có nhiều cái sáng tạo ha. Như là thầy của bạn Tiến Vũ nè, lúc lên dò bài ông thầy cho quay xổ số ngẫu nhiên với bật bài xổ số. Tự nhiên nghe âm nhạc cái nó ám ảnh liền. Ngày trước mình có làm cái show mà cũng có cái nhạc ám ảnh lắm, đó là cái show gì á mọi người? Show Service Room đó. Mỗi lần mình nghe cái nhạc này mình cảm thấy cực kỳ ám ảnh luôn á. Đó, cho nên là mình tin rằng là cái sức mạnh của âm nhạc nó làm được nhiều thứ lắm. Vừa rồi thì mọi người cũng vừa mới được nghỉ giải lao, nghỉ ngơi đôi chút rồi đúng không nào? Bây giờ chúng ta sẽ quay trở lại cùng với không khí học hành. Mình sẽ tiếp tục nghe một bài nói speaking nữa của một bạn nữ sinh đến từ trường chuyên Thăng Long của Đà Lạt. Mà mỗi lần tụi mình đến Đà Lạt tụi mình đều rất là ấn tượng. Lý do là bởi vì các bạn ở Đà Lạt nói tiếng Anh hay lắm. Chúng ta sẽ thử xem cái bài speaking này nó thú vị như thế nào. Và chúng ta sẽ học được những gì từ cái phần thể hiện của bạn, cũng như là học được những gì từ những góp ý của chuyên gia từ Hội đồng Anh là thầy Oliver Holmes nhé mọi người.
Do you think it's important to keep in touch with friends you knew as a child? Interesting questions. I have to say that I have this firm belief in the positive outcomes of a childhood friendships, and the reason for this, lies in the innocence and the purity, I guess, come from such a friendships. And furthermore, as I grow older, I realize such a relationship that is intimate and that is close, like you have when you're a child, it's very, very difficult to form and to foster. So yeah, if possible, I would definitely, keep in contact with friends that I knew as a child. Now, in this next part, I'm going to give you a topic and I'd like you to talk about it for 1 to 2 minutes. Before you talk, you'll have 1 minute to think about what you're going to say. I'd like you to describe something you don't have now, but you'd really like to own in the future. Honestly, I have like a never-ending list of what I want to possess in the future, but the only thing that pops up in my mind right now, probably the book Murdered on the Orient Express by Agatha Christie. I don't know if I pronounced the author's name right or not. It's a detective novel, and I've been desiring for this book for quite a time now, since I watched it movie back in January, I believe. The film was absolutely fascinating, and I was utterly absorbed in the intensity of the movie. So as soon as I finished watching it, I said to myself, I have to have this book, not only to make it a remembrance of such a great movie, but also to have a better grasp of the story that go behind the film. And one more thing, that I am a big fan of detective novel, and I have already have one book from Agatha Christie, so there's no reason for me not buying another book from her. So all in all, Murdered on the Orient Express is my must-have item in the future. Thank you. So you've been talking about something you'd like to have in the future, and I'd like to ask you 1 or 2 more general questions related to this. Let's consider first of all television and films. Do you think televisions and films can make people want to get new possessions? Well, from my perspective, I do believe that TV and films create an impulse among people to have new possessions. I mean, take me for example. I did tell a story of myself, buying a new book after I watched a movie, and that's because I just couldn't resist my own fondness to what my favorite thing, that is, a detective novel, and that's explained people's inclinations to, buying new things when under the influence of TV and films. So, briefly, people purchase new items after they watch a movie or they see it on TV, just because they grow a strong liking to it. Thank you very much. That's the end of the speaking test. Thank you for your listening. Study IELTS. Các bạn thân mến, chúng ta đang quay trở lại cùng với mình. Nhìn thấy cái mặt của mình. Sắp tới thì tụi mình cũng phải đi dài ngày, cho nên cũng đang tính toán cân đối lắm để xem là làm sao để có những người là tiếp tục tiếp nối để có thể dẫn chuyện vào mỗi buổi tối, để cho các bạn có thêm được nhiều cái kiến thức học thuật thú vị, cũng như là được truyền cảm hứng để tiếp nối. Mình đã bước sang khung giờ thứ 3 rồi đó. Và thấy các bạn cũng vẫn tiếp tục chia sẻ cùng với tụi mình rất là nhiều những cái cảm xúc hay về đàn siết trung ương nè, xem IFO ai cũng muốn 9.0. Đúng rồi em ơi, ai mà không muốn 9.0. Anh cũng suy nghĩ lắm á, mà không có lý do gì đi thi IELTS hết, cho nên là thôi không đi thi. Nhưng mà anh tin là nhiều bạn ở đây có rất là nhiều những cái nguyên cớ khác nhau để có thể bắt đầu hành trình IELTS của mình. Thôi bắt đầu thôi, đừng chờ gì nữa.
Cố gắng học tập chăm chỉ nha các bạn. Và để không để cho các bạn sẽ phải chờ lâu nữa, chúng ta sẽ cùng đến với video tiếp theo, là một cái video mà các bạn sẽ được học tiếng Anh thông qua những cái vấn đề xã hội, thông qua những cái vấn đề của tin tức. Đó chính là tiểu mục IFO News. Và ở trong IFO News thì chúng ta sẽ gặp gỡ lại hai cô bạn rất là quen thuộc của chúng ta. Đó là Thanh Vân và Thu Dương, là hai bạn producer đã từng chinh chiến với nhau trên rất là nhiều những cái chặng đường của nhiều mùa. Ok, Cool Boy đã quay trở lại. Hello Cool Boy. Quay trở lại. Ed chào em rồi. Lần nào quay lại cũng kêu chào đó, nhưng mà chỉ ở đây 1 phút 2 phút thì thôi, đâu mà đi không học gì hết. Nhưng mà lần này hứa học thì còn chào nha, không hứa học là tôi không có chào đâu. Chúng ta sẽ cùng đến với Apple News và chúng ta cùng nhớ rằng bằng giờ này năm ngoái thôi á, tụi mình sống trong cái cảnh lockdown, và không chỉ Việt Nam mà nhiều nước khác trên thế giới như là Mỹ, Italia cũng lockdown hoàn toàn đó. Và chúng ta chưa bao giờ trải qua cái đó. Chúng ta phải thấy là chúng ta là những người rất là may mắn được trải qua những cái trải nghiệm mà chỉ có một lần trong đời thôi. Và thông qua đó chúng ta thấy mình lớn hơn, mình mạnh mẽ hơn, mình vượt qua được cả một đại dịch mà, đúng không? Không có lý do gì mà không có thể chinh phục được 9.0 IELTS hết, đúng không? Mình cố mình thi IELTS hoài, mình có tiền thì mình thi hoài luôn ha. Còn những mục tiêu nhỏ nhỏ hơn để đạt được 9.0 thì hãy đạt được 6 chấm nếu bạn là 5.5, và để đạt được 6.5 nếu bạn đang 6 chấm. Và nếu mà bạn có sức bật cao hơn thì bạn có thể từ 6 chấm lên 7 chấm, dành nhiều thời gian hơn. Lý thuyết cho thấy là của Cambridge họ làm một cái khảo sát, họ cho thấy là để nâng được 0.5 band điểm thì các bạn phải học 200 giờ. Và đó cũng là cái lý thuyết mà tụi mình muốn các bạn sẽ áp dụng ở trong những cái khóa học IELTS mà tụi mình sẽ tổ chức trong tương lai. Rồi, ok. Mong IELTS giảm tiền thi. Anh nghĩ là nó sẽ giảm thôi Tiến Vũ, bởi vì là bây giờ nó càng ngày càng phổ biến, nhiều cái ca thi được tổ chức thì chắc chắn là cái chi phí nó phải giảm đi để đáp ứng được nhu cầu của nhiều người, đúng không? Anh cũng mong là giá của nó sẽ giảm đi. Ok, còn bây giờ thì chúng ta sẽ cùng quay trở lại cái thời điểm của đợt lockdown trước. Nhớ lại là mình đã từng học được những từ rất là hay về lockdown, về Covid-19 đó, Covid-19, rồi mình học được rất là nhiều những cái cụm từ, những cái từ đó mà chắc chắn nếu không có đại dịch là mình sẽ không bao giờ biết isolation, không bao giờ biết quarantine là gì đó. Vậy thì thứ gì đã khiến cho chúng ta nhận ra là cái sự tự do hít thở không khí trời là quan trọng nhất? Hãy cùng nhớ lại thời điểm đó và học được những cái từ vựng rất là hay. Và đặc biệt ở Apple News thì các bạn editor đã có cả phần phụ đề tiếng Anh và tiếng Việt. Hồi đó mình nhớ mỗi lần mà làm cái show đó là Vân với lại Dương vừa làm nhà sản xuất, vừa phải đạo diễn, vừa phải đi làm viết script, vừa phải là MC và vừa phải là người edit và nhét những cái phụ đề vào luôn để cho các bạn có thể học được tiếng Anh và tiếng Việt nhìn hiển thị rõ luôn để biết những cái từ đó ngay lập tức. Nốt lại nha mọi người, bởi vì là các bạn làm cực lắm, và hy vọng là ít nhất là qua cái video tiếp theo thì Thanh Vân và Thu Dương sẽ mang đến cho các bạn một vài những cái gì đó hữu ích cùng với Apple News. Empty streets, economic turmoil as coronavirus alters daily life in the United States. The country is on war against COVID-19. DC's most iconic site, the Washington Monument, is closed. Iconic là từ hay đó mọi người, nốt lại nha. Good evening, everyone. I know the virus has spread rapidly, and the US leads the world in number of confirmed cases. The country is like at wartime, and I would like to invite my friends who currently work and live in the United States to join us today to share their thought and experience amid the COVID-19. So keep on watching. Can you please introduce yourself? Hi, I'm Kathy McNeil Hollinger. And I'm Mark Hollinger. We live in Washington, D.C. COVID-19, I think the most challenging thing and how it's so different from any other experience we've been through is that it's invisible. So having an invisible threat is particularly frightening. And that has certainly ramped up fear in the U.S. Washington, D.C. residents had been encouraged to work from home and stay at home for a couple of weeks. However, as the coronavirus explodes in numbers across America with more than 180,000 cases from coast to coast and more than 3,800 deaths, Washington, D.C. and many other states are officially under lockdown order. The lockdown forced
non-essential businesses to shut down and instruct residents to leave home only for essential activities such as food, medicine, caring for family, and limited forms of outdoor exercise. The lockdown takes a toll on businesses, particularly small businesses. Non-essential shops, bookstores, clothing stores, those are all shut. And so if they don't have an online presence, then they have no revenue at this point. DC has a lot of other types of services, lawyers, consulting firms, lobbyists. Those people are all working from home. I have to imagine that their business is largely on hold. So I think everybody is suffering, and one of the big long-term impacts of this is going to be the economic impact as much as the health impact. Many businesses are obviously in distress. However, they came up with many ideas to cope with the difficult time. All the delivery companies have figured ways of doing it sort of contactless. They're taking your credit cards over the phone. The delivery people will simply drop the groceries or the food off on your front porch. If you go to the restaurant, they don't have you go in. You come out, or they come out to the front door with your delivery. So they've kind of accommodated that well. I actually came across one of our local markets yesterday that was using a robotic delivery technology. They had four of them parked out front. So that's probably a great moment for that company to get people used to robotic deliveries. United States coronavirus outbreak, accounting for more than half of the country's confirmed cases and 1/3 of its virus-connected deaths. Our reporter from New York City will tell us how the situation there. Hi, IFO News. This is Malika, and I'm from New York City in the United States. So I'm giving you all an update of what's been going on with the coronavirus outbreak out here in New York City. So they're telling us to do social distancing, which means that people need to be 6 feet apart from each other. You can't have visits, you can't have people coming over your house, unless people are already living together. That's a different thing. And this is New York City, so everybody likes to travel and meet up with friends. And I'm in Brooklyn, and I can't even go to Manhattan right now because that means you'd have to take the train, which is like a big no-no. So they have everything shut down, all essential businesses. The only things that are open are like the grocery stores and like the pharmacies and things like that. And it's hard to buy things because everything is being sold out, and it's a long wait for everything. But as New Yorkers, we are always resilient, and I'm sure that we'll do this and things are going to get better. So thank you for letting me be a part of this. And I am Malika, and thank you IFO News for letting me do this. Thank you. Thank you, Dương, and also updates from Mark, Kathy, Makila, all the way from New York. The situation in Italy is not better than the US at all. Italy is one of the epicenters of coronavirus pandemic. There have been more than 11,000 deaths in Italy, more than China and Spain combined, and many times more than United States. The tolls show a little sign of slowing despite 16 days of lockdown. Italy has been the world's worst hit country amid this COVID-19 crisis, and for them, this is a long and tough battle. So let's connect with our reporter in Sicily, Italy, to see how she has been doing and how the situation there. Hello, viewers of IFO News in Vietnam. This is Lara Parlato, and I'm speaking from Catania in Sicily, in Italy. So I just wanted to show you the empty streets here, because this is a work day, but our government provide us to stay home and work from our houses. Here in Sicily, you can't even go out for a walk or for a run, but in other cities, in other regions, you can go out for a run, but only around your building, so in your block. So we can't even, the key of the law is that we have to stay home. Doctors are telling that every day because they're exhausted, they're really tired because
they're working so much. Hospitals are full of people, and we actually just built a hospital in 10 days because our hospital weren't enough. In order to make sure people respect these rules, the police, but not only the police, also the army, are going through the cities and ask people the reason they're out, and if it's not an essential reason, they get fined. So thousands of people got fined because at first people didn't really take it serious. So this was Lara Parlato from Sicily. I'm the Italian correspondent for IFO News, and this was all. Thank you. The COVID-19 outbreak has become the worst nightmare and worst health crisis in a generation for both the US and Italy and many countries around the world. However, just a couple of days ago, President Trump made such a grand statement declaring the relaxation of coronavirus guidelines by Easter despite health warnings. Ultimately, the goal is to ease the guidelines and open things up to very large sections of our country as we near the end of our historic battle with the invisible enemy. It'll go on for a while, but we win. We win. I said earlier today that I hope we can do this by Easter. I think that would be a great thing for our country, and we're all working very hard to make that a reality. Isn't it crazy? The president said that he believed a crippled economy and forced social isolation would inflict more harm than the spread of the virus, but swiftly removed the severe health restrictions imposed to fight the coronavirus actually can make the outbreak become worse, as more cases will be confirmed, which means more burden on hospitals, which also backfire the economy because of so many sick people. Until now, there's no measure that are proved to be more effective than social distancing. In fact, an article on New York Times reported that the coronavirus slowed down in Seattle, which suggests restrictions are working. And I bet that after facing grim figures of confirmed cases and death toll, on last Sunday, President Trump agreed to extend the social distancing guidelines through the end of April. That things can get. So strict social distancing need to be taken very seriously and even aggressively, because you need to remember no one is immune to this virus. So many high-profile people around the world have been tested for the COVID-19, from the world leader Boris Johnson to even royal family member Prince Charles. And in Vietnam, social distancing order has been pushed to another level. On Tuesday, the Prime Minister Nguyễn Xuân Phúc stated that Vietnam will begin 50 days of social distancing from Wednesday to curb community transmission of the coronavirus. More than people gathering outside offices, schools, and hospitals and public places will be forbidden. And I think this is indeed necessary order during this time, because we are starting to experience community transmission of COVID-19, as Hanoi Bạch Mai Hospital recently has been a major COVID-19 outbreak area. I know that locking down an important hospital is hard. There are thousands of people are trapped inside, including doctors, nurses, and other staffs who cannot go outside to purchase even the most basic things like toothbrushes and toothpaste, because it is difficult for any order or any deliveries to get through the checkpoint at the hospitals. But we are in this all together. The whole world are in this together. There are critical shortages of testing kits and key equipment needed to care for critically ill patients, including ventilators and personal protective equipment for medical staff. Many frontline doctors and nurses have caught the coronavirus. We need to help doctors, nurses, and medical personnel to mitigate the virus by staying home and donating. I want people to know that this is bad. People are dying. We don't have the tools that we need in the emergency department and in the hospital to take care of them.
and it's really hard. So that is IFO news, and one more thing I want you guys to remember is that staying home is the key to have flattened the curve, and I think it also the time for us to flex ourselves. I see a lot of people are using art to express their joy. I see a lot of my friends start to play TikTok with their siblings or even their parents. I got addicted to flying videos. What song? I forget. And I myself is keeping entertained at home with Google Chrome 3D AR animals. And I think this is the best time for all of us to be the best version of ourselves. So remember to stay home and stay safe. Bye. Hello, cutie. Oh, you're so cute. Hey, do you want some drink? Hey, look at me. Do you know what song to chill? Because I'm so sad. Các bạn thân mến, vừa rồi thì chúng ta đã theo dõi IFO News và ở sao mặt mình đâu rồi? Đây. Vừa rồi thì chúng ta đã mới theo dõi IFO News và một cái thời mà chúng ta đã trải qua, đúng không? Và quan trọng hơn là trong cái video vừa rồi không chỉ là những cái câu chuyện rất là xúc động được chia sẻ từ khắp nơi trên thế giới của đội ngũ correspondent của IFO, mà chúng ta còn được nghe tiếng Anh ở rất nhiều vùng miền, tiếng Anh của người Mỹ da trắng, tiếng Anh của người Mỹ da đen, tiếng Anh của người Ý và nhiều vùng miền khác á. Đó cũng là một cái cách rất là tốt để cho các bạn có thể thực hành được cái kỹ năng nghe. Nếu mà các bạn nghe được tốt thì chúc mừng các bạn, một tràng pháo tay thật là lớn dành cho các bạn. Và mình có nghĩ đó là cơ hội để cho các bạn có thể thực tập được cái kỹ năng nghe rất là tốt. S ơi, gì nữa cool boy, muốn chào nữa đúng không? Sao em? Block rồi, đó đang là block rồi đó, nhưng mà chắc là nó có nick gì đó mới, chứ còn thực ra có rất là nhiều admin đã phải block rồi đó em. Rồi, bây giờ thường là đến khung giờ Linh rồi thì các bạn biết là sắp tới nó là cái gì rồi đó. Chúng ta sẽ cùng tiếp tục với cái khung giờ này và một cảm giác đặc biệt. Cảm giác đói bụng. Oh, hello viewers and everyone on the set of the IELTS FACE-OFF. This is Tung Dang, an IELTS musketeer, and this is IELTS on the go. And today we're here in Sapa, more specifically one of the most, extensively documented attractions of Sapa, which is the night market, a place that's frequented by, locals and tourists alike. And as with, in keeping with the new format of the show, I've asked a local to help out to learn more about this town. So, could you please introduce yourself to the viewers? Hi guys, I'm Huy. I've been living here for 3 years, and at the moment I'm working in Hoàng Liên National Park in the field of agricultural development. Okay. Sapa is the place that gave me the first job. Okay. So my major was natural resources management. And you study in Hanoi? And I study in Hanoi. Okay. So I got an opportunity to work in a national park where I can devote all my knowledge to the local people. So how do you like it here? You've been living here for a few years? I think like Sapa it. is like my second home. Okay. Sometimes I call it my little sweet home. This is Sapa Night Market, where you can find lots of interesting activities, but I guess there are 3 main things that you should do in here. First, eat. Here are a couple of suggestions. Try smoked meat, baked eggs, raw meat with mursa cabbage. After eating, I suggest you could take a walk and see what you want to do then. There are games with rewards, karaoke singing, selfies with cosplay characters, and speaking English with ethnic people. I have to admit that their English is really awesome. Last thing to do in here is to buy some souvenirs. I think you can buy a handicraft, smoked meat, shiitake mushroom, or a bottle of wine. The introduction to Sapa that you just gave, that was meant to be a Speaking Part 2 sample. Really? Yeah. Wow, I didn't know that.
So I was secretly testing you. Okay, so how was that? What do you think about my performance? What I liked most about your answer was that it was very sincere, it was very authentic. Thank you so much. It's kind of great. Yeah, That from you. All right. So have you taken the IELTS before? Yeah, I took the IELTS 2 years ago. Okay. Yeah. What skill gave you the hardest time? I think it's surely the writing. Okay. So what were you struggling with? Well, at that time I didn't know why I was stuck at 6.5. Okay. I just don't know. Okay. And actually, I reached out to one of the very famous experts. Well, actually, at the beginning, I was afraid that she may not have time for me. Okay. But I challenged myself. Okay. You should ask her because you know you can trust in her. Okay. So I texted her through her Facebook page. Okay. And I got kind of instant response. And Really? she explained everything in really details. Okay. So it helped me a lot. I think since then I know how my IELTS writing should be improved in the future. That's a really amazing story that all of us can relate to. Yeah, that surprised me at that time too. I do think that you guys, if you really want to improve your IELTS, you should approach the right person, the person who knows the most about that. Okay. Yeah. So authentic people, authentic materials, authentic that's the key to success. Sure. Okay. Thank you for a very beautiful evening. Thank you for showing me around this beautiful town. Okay, that my you've been- pleasure. Yeah, you've been calling this your home for a couple of years now, and I can totally see why. Exactly. All right. So back to you guys on the set of IELTS Face-Off. This has been a beautiful evening. Now it's time to study IELTS. Vừa rồi thì các bạn đã cùng với thầy Tùng học IELTS, đồng thời cũng đã kích thích cái cảm giác đói bụng. Mình cũng vừa mới phải ăn đây, mình ăn cái này nè mọi người, cái này là cốm gạo lứt muối mè rong biển, rất là ngon, chứ không sao chịu nổi, đói lắm và phải uống nước nữa. Tí nữa mình sẽ cho mọi người xem cái set này nó có những cái thứ gì. Nhưng mà như là lời hứa nha, ngày hôm nay thì trước khi tụi mình kết thúc chào nhau để đi ngủ thì hãy cùng xem Khánh Vy, bạn Khánh Vy sẽ cho chúng ta một cái bí kíp để trị mụn tối giản với làn da, làm sao để chăm sóc da cho đẹp. Không phải đi xin vía những người da đẹp. Bạn có tin vào việc xin vía những người da đẹp để là có da đẹp được không? Mình không tin, mình tin Khánh Vy hơn. I'm Khanh Vy. Here is the question number one. I received so many questions, but here's the number one. I forgot the question. My question for Pillow Talk today is that Chị Khánh Vy ơi, làm thế nào để có làn da đẹp như chị ạ? Nhưng bước chăm sóc cơ bản nhất khi da bị là chị ạ. Thank you. I don't have a flawless skin. I have a lot of problems related to skin. And I'm not an expert on skin as well. But I consider myself quite a skin fanatic. And I think I'm gonna give you a truthful answer, even though I cannot give you the exact regimen that you should be following for your skin. So here's my skincare routine. Number one, remove my makeup. Every time before I go to bed, I will remove my makeup. So no traces of makeup or dirt on my face. Number two, cleanser. Every morning, every night, to have your skin blemish free. Number three, toner. So you really need to use toner for a boost of energizing, for brightening, soothing, hydration. Number four, moisturizer. So you should do 2 applications on your face or on your neck for moisturizer, and it will give you a lot of food for your skin. Don't worry. Number 5, if you are going to leave the house in daytime, you really should
put on sunscreen because it will help you protect your skin from sunburn. You know, there is a link between sunburn and deadly skin cancers. Sunscreen, but it also hydrates your skin without blocking your pores. And if you're about to go to bed, don't forget to pat on eye cream. Do you remember the popular saying, the eyes are the windows of our soul? And you don't want anyone to stare too hard at your eye area. When you have dark circles just like me, or when you have puffiness, that's really bad. You are not confident about that, right? So remember to put on eye cream before you go to bed. And another important tip is that just stay laid back, relaxed, because if you worry too much, you will get more acne. I know acne is really a nightmare for anyone, including you, but don't worry too much about it. You'll get over it, right? Okay, that is my skincare routine, and I hope you will have a brightening, soothing, flawless skin, and you're confident about yourself. Bye! Chiều chiều ngồi ngó subscribe, ngó vào trên nồi vượt đau trứng chiều. Ôi bạn chưa subscribe ư? Nếu chưa thì sắp kẻo lạc mất nhau. Subscribe! Các bạn đã subscribe chưa ạ? Chưa subscribe thì nhớ subscribe nha. Mà subscribe rồi thì phải nhấn see first. Vì đó, để có được một cái show buổi tối như thế này á, thực ra là tụi mình cũng có cả một ekip ở đằng sau. Rất là đông các bạn admin đã phải làm để có thể giao tiếp với các bạn, để xem cùng lại cái đó nữa. Và biết đâu nó cũng là cùng học IELTS lại một lần nữa, đúng không nào? Buổi tối ngày hôm nay còn một cái thứ nữa mà mình chưa giới thiệu, và đó là lý do tại sao mà mình đặt cái Pillow Talk này của Khánh Vy, để cho mọi người chia sẻ có thể cái cách dưỡng da đó không chỉ là cái cách để mà mình biết được là mình chăm sóc cho cơ thể của mình như thế nào, mà còn hiểu được những cái từ vựng thì chắc chắn rồi, tất nhiên rồi. Nhưng mà một trong những cái thứ hay ho mà mình thích ở trong cái video này đó là mình thấy được các bạn nữ bắt đầu thể hiện là những cái tinh thần chia sẻ về làm đẹp nhiều hơn, đúng không? Là con gái thật tuyệt, giống như là Lê Cá Trọng Lý nói thì mình cũng nghĩ là như vậy. Và bây giờ càng ngày các bạn nữ đều có rất là nhiều cái cơ hội để có thể thể hiện bản thân của mình ở trong nhiều lĩnh vực khác nhau và tỏa sáng đó, và hãy tự tin về chính bản thân mình. Tuy nhiên ở một cái góc khác của thế giới thì chúng ta vẫn thấy là vẫn còn rất là nhiều những cái bất bình đẳng đối với giới nữ, rất là nhiều những cái sự thiệt thòi cho giới nữ, đặc biệt ở các quốc gia Hồi giáo chẳng hạn. Và có một điều mà các bạn nữ nên biết là một trong những cái video mà mình nghĩ cũng rất là truyền cảm hứng của một cái nhân vật mà các bạn nhìn thấy đây, sẽ thấy ngay luôn. 6 months ago. And the more I've spoken about feminism, the more I have realized that fighting for women's rights has too often become synonymous with man-hating. If there is one thing I know for certain, it is that this has to stop. For the record, feminism by definition is the belief that men and women should have equal rights and opportunities. It is the theory of the political, economic, and social equality of the sexes. I started questioning gender-based assumptions a long time ago. When I was 8, I was confused at being called bossy because I wanted to direct the plays that we would put on for our parents. But the boys were not. When at 14, I started to be sexualized by certain elements of the media. When at 15, my girlfriends started dropping out of their beloved sports teams because they didn't want to appear muscly. When at 18, my male friends were unable to express their feelings. I decided that I was a feminist, and this seemed uncomplicated to me. But my recent research has shown me that feminism has become an unpopular word. Women are choosing not
to identify as feminist. Apparently, I am among the ranks of women whose expressions are seen as too strong, too aggressive, isolating, and anti-men, unattractive even. Why has the word become such an uncomfortable one? I am from Britain, and I think it is right that I am paid the same as my male counterparts. I think it is right that I should be able to make decisions about my own body. I think it is right that women be involved on my behalf in the policies and the decisions that will affect my life. I think it is right that socially I am afforded the same respect as men. But sadly, I can say that there is no one country in the world where all women can expect to receive these rights. No country in the world can. Các bạn, mình vừa mới nghe một cái bài talk rất là truyền cảm hứng của Emma Watson. Chúng ta có thể thấy là một cái thế giới như vậy là một thế giới mà chúng ta đều mơ ước. Một thế giới mà tất cả mọi thứ, khi mà mọi người đều bình đẳng, tất cả mọi người đều được trao quyền như nhau. Nói định như vậy để thấy được là ở trong cái điều kiện của chúng ta bây giờ, tất cả mọi thứ nó vẫn chưa được bình đẳng. Chúng ta vẫn thấy là ở đâu đó vẫn còn những cái người họ có nhiều cái cơ hội hơn để tiếp cận với lại tiếng Anh, tiếp cận với ngoại ngữ, tiếp cận với kiến thức. Và cũng ở đâu đó có những người thì ít cơ hội hơn và họ tự cho bản thân mình là tôi không may mắn, hoặc là đó là cái nghịch cảnh của tôi. Nhưng mà làm sao để vượt qua thì sẽ có rất là nhiều cách để chứng minh, và một trong những cách chứng minh tốt nhất là sự bền chí. Như là Phoebe cũng đã từng chia sẻ với chúng ta, cuốn sách mà Phoebe thích nhất đó là Grit, tức là sự bền chí. Và sự bền chí nó là một cái kim chỉ nam để dẫn tụi mình đi xa hơn nhiều cách mà tụi mình tưởng tượng. Cảm ơn các bạn đã giữ sóng cùng với tụi mình trong buổi tối ngày hôm nay, và không chỉ được học tiếng Anh mà còn được truyền cảm hứng và còn được ngồi lại với nhau. Đến bây giờ thì cũng đã khuya rồi, 23 giờ 11 phút rồi á, mà bây giờ các bạn vẫn còn ở đây với mình như vậy. Cảm ơn các bạn rất là nhiều. Chúng ta đã có một buổi tối học hành và được truyền cảm hứng rất là ý nghĩa. Như là lời hứa lúc nãy thì mình sẽ kết thúc chương trình ngày hôm nay bằng một giai điệu của tuổi thơ của mỗi người. Có những bạn thế hệ 8X thì là nó gắn với lại thời cấp 3, còn các bạn mà ở thế hệ 9X hoặc là Gen Z thì là nó gắn với các cái thời gọi là thời tuổi thơ đó. Giống như là một bạn admin đã đặt cho cái video ở trên YouTube của tụi mình đối với cái video này. Chúng ta sẽ cùng nghe Bùi Minh Quân, cũng là một cậu rất là hay. Có dịp sẽ mời Quân chia sẻ kể chuyện cho mọi người để mọi người có thể hiểu thêm về Quân, là một ca sĩ second runner up, tức là người hạng 3 của cái Việt Nam Idol năm 2015 đó. Và bạn cũng có rất là nhiều những cái trải nghiệm thú vị với Tàu Thanh niên Đông Nam Á, tham gia nhiều hoạt động. Và là một thầy giáo, là một người làm nhạc, là một người vũ công và một người truyền cảm hứng nữa. Hy vọng một ngày chúng ta sẽ được gặp Quân ở trong chương trình. Còn bây giờ thì mình sẽ nghe Quân hát cùng với Afro Band với hai chàng kia cũng rất là dễ thương, với một giai điệu bản gốc bài hát của Fool's Garden là bài Lemon Tree. Các bạn có thuộc thì cũng hát cùng với tụi mình ha. Và ca khúc này cũng là lời kết của chương trình. Cùng Oh my god. You should be no stranger to this melody. It's 15 years already. Wow. I'm sitting here in the boring room. It's just another rainy Sunday afternoon. I'm wasting my time, I got nothing to do. I'm hanging around, I'm waiting for you, but nothing ever happens. And I wonder, I'm driving around in my car, I'm driving too fast, I'm not riding too far. I like to change my point of view. I feel so lonely, I'm waiting for you, but nothing ever happens. And I wonder how, I wonder why.
Yesterday you told me about the blue, blue sky, and all that I can see, just another lemon tree. I'm turning my head up and down, I'm turning, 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 turning around, and all that I can see, just another lemon tree. Sing da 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 dee da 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 dee da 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 dee da da. I'm sitting here, I messed up power. I like to go out, taking a shower, but there's a heavy cloud inside my head. I feel so tired, put myself to bed. Well, nothing ever happens, and I wonder. Isolation means not good for me. Isolation, and I don't want to sit on the lemon tree, stepping around in the desert of joy. Baby, anyhow, I got another toy, and everything would happen, and I wonder how, I wonder why. Yesterday you told me about the blue, blue sky, and all that I can see, just another lemon tree. I'm turning my head up and down, I'm turning, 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 turning around, and all that I can see, just another lemon tree. And I wonder how, I wonder why. Yesterday you told me about the blue, blue sky, and all that I can see, and all that I can see, and all that I can see, just another lemon tree. Apple tuyệt vời, vừa học vừa lên TV, dễ thương quá. Cảm ơn các bạn rất là nhiều đã giữ sóng cùng với tụi mình trong buổi tối ngày hôm nay. Một buổi tối mà mình tin rằng là những ai mà thức quá 11 giờ đêm mà để học bài và để cùng tận hưởng kiến thức, tận hưởng những cảm hứng cùng với nhau thì xứng đáng là một thiên thần. Cảm ơn các bạn rất là nhiều. Cảm ơn Hoàng Kim, cảm ơn Trung Nguyễn, cảm ơn Cool Boy, cảm ơn Vivian Lê để kéo lên, và cảm ơn tất cả những cái bạn đã đồng hành cùng với tụi mình trong buổi tối ngày hôm nay. Tiến Vũ nữa nè. Cảm ơn Hà Hoàng, cảm ơn Đinh Tiến Thành. Cảm ơn các bạn đã học cùng với tụi mình. Bây giờ kỳ ha, tự nhiên học cùng mà cũng phải cảm ơn. Cảm ơn lớp mình đã rất là chăm chỉ và nhiệt tình nha. Tối ngày mai thì tụi mình cũng sẽ lại tiếp tục gặp gỡ nhau vào lúc 8 giờ 30 phút tối. Mình chưa chuẩn bị playlist cho tối mai đâu, nhưng mà cứ mỗi một ngày qua đi. Bây giờ mình chỉ còn có khoảng chừng 43 phút nữa thôi là sang ngày mới rồi, nhưng mà mình đã có mấy tiếng đồng hồ thật sự là ý nghĩa, thật sự là bổ ích, đúng không nào? Mình nhớ được thêm nhiều từ vựng mới, rồi mình còn được truyền cảm hứng từ nhiều người hay ho nữa. Mình biết được thêm nhiều kiến thức mới, như vậy là quá tuyệt vời rồi, đúng không nào? Các bạn sẽ đi ngủ rất là ngon. Và hy vọng là trong giấc mơ các bạn, nếu mà còn có sức thì có thể học thêm trong mơ. Ai mà biết được, đúng không nào? Hẹn gặp lại các bạn buổi tối ngày mai nha. Cảm ơn các bạn đã giữ sóng cùng với tụi mình trong cả buổi tối ngày hôm nay, với những cái tình cảm rất là dễ thương của các bạn khán giả. Còn bây giờ thì chào tạm biệt các bạn và chúc các bạn ngủ ngon. Cảm ơn Cool Boy, nói vô chào thêm một câu nữa. Cảm ơn Nam Anh Nguyễn, cảm ơn Trung Nguyễn, cảm ơn Hoàng Kim rất là nhiều. Cảm ơn Veli, bye bye cả nhà. Cảm ơn Nam Anh Nguyễn, chào thầy, em vừa vào. Trời ơi em học chuyên quá. Em có thể theo dõi lại nha. Các bạn admin sẽ để cái phần này cho các bạn có thể theo dõi lại. Nếu mà các bạn vào trễ không sao hết trơn nha. Good night everyone. Thank you Trung Nguyễn, thank you Lê Duy, thank you Tiến Vũ 23 Đàm. Bye bye mọi người, ngủ ngon, tối mai mình gặp nhau nha.